Để bắt đầu buổi nhóm ạ. 네. 하나님 아버지 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa là Cha của chúng con. 우리를 사랑하시고 또 우리의 죄를 예수님의 피로 영원히 용서해 주신 것을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa đã yêu thương chúng con và tha thứ cho tội lỗi của chúng con đời đời thông qua sự đổ huyết của Đức Chúa Giêsu. 우주와 그 가운데 있는 만유를 지으신 하나님의 그 능력으로 우리의 걱정들을 없애주시기를 원합니다. Và chúng con mong muốn rằng nguyện xin Chúa Ngài sử dụng năng lực của Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo nên muôn vàn vạn vật ở trên thế gian này và vũ trụ này để giúp đỡ chúng con. 우리의 무거운 짐들을 주님께 맡기고 온전한 마음으로 믿음으로 신앙생활할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con có thể giao phó mọi gánh nặng của chúng con nơi Chúa và chúng con có thể mang theo tấm lòng trọn vẹn để thực hiện đời sống đức tin. 저희가 무엇을 하든지 하나님의 영광을 위해서 하고 또 그 은혜에 보답하는 생활이 될 수 있기를 간절히 기도드립니다. Chúng con khao khát cầu nguyện, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con làm gì cũng là làm vì vinh quang của Đức Chúa Trời và chúng con có thể sống một đời sống báo đáp được ơn hệ đó. 우리가 복음과 함께 고난을 받고 복음에 합당하게 생활하며 복음을 위해서 수고할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con chịu khổ nạn cùng tin lành của Chúa. Chúng con sống một đời sống xứng đáng với tin lành của Chúa và đi rao giảng với tin lành của Chúa. 저희가 이 복음의 현장에서 쓰임 받을 수 있기를 원합니다. Và chúng con mong muốn rằng chúng con có thể được sử dụng trong việc rao giảng về phúc âm về tin lành của Chúa. 외국에서 복음과 함께 고난을 받으시는 선교사님들과 그 가정 그리고 형제 자매님들을 위해서 기도드립니다. Chúng con cũng cầu nguyện cho các nhà truyền giảng ở bên nước ngoài cùng gia đình của các nhà truyền giảng và các anh chị em ở trong hội thánh. 세계 선교가 은혜 가운데 이루어질 수 있도록 도와주시고 또 이 땅 베트남에도 이 복음이 알려지기를 간절히 기도드립니다. Chúng con khao khát cầu nguyện, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để tin lành của Chúa được rao giảng ở khắp thế giới trong ân huệ của Chúa cũng như tại đất nước Việt Nam của chúng con. 그리고 많은 일꾼들이 세워질 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ để có thật nhiều người được làm việc cho Chúa được gây dựng ra. 이 시간 저희들이 함께 모였습니다. Và thì giờ này chúng con lại nhóm họp lại với nhau. 교제와 말씀의 은혜를 주시고 또 전하는 자의 말을 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài ban chúng con lời của Chúa cũng như là ân huệ của người dành cho chúng con. Nguyện xin người cũng ở cùng với môi miệng của người rao giảng về lời của Chúa. 듣는 분들에게 교훈과 감동과 은혜를 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài ban cho những người lắng nghe về lời của Chúa tấm lòng cảm động và có thể hiểu đón nhận tấm lòng của Chúa về bài học của người. 우리가 하나님의 생각을 알고 성경대로 그 말씀대로 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con biết được suy nghĩ của Đức Chúa Trời và chúng con có thể sống một đời sống làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời và những điều Chúa dạy dỗ chúng con ở trong Kinh Thánh. 그리고 아직 오지 않은 발걸음이 있다면 빨리 올 수 있도록 도와주시옵소서. Và nếu như có những bước chân còn vẫn chưa đến đây, nguyện xin Chúa Ngài gìn giữ giúp đỡ các anh chị em của chúng con có thể nhanh chóng đến đây an toàn. 아프고 또 병으로 고생하며 신앙이 연약하신 분들 또 오늘 참석하지 못한 모든 분들 어디에 계시든 주님의 영광에 합당하게 생활할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ cho các anh chị em của chúng con, những người có bệnh tật hay là ốm yếu, những người có đời sống đức tin yếu ớt và những người ngày hôm nay không thể đến đây vì mọi lý do khác nhau. Nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ và ở cùng các anh chị em của chúng con để các anh chị em của chúng con làm gì cũng là làm vì vinh quang của Đức Chúa Trời. 하나님 도와주시옵소서. Nguyện xin Cha Ngài giúp đỡ. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 네. 자, 마태복음 1장 18절입니다. Chúng ta cùng mở sách Ma-thi-ơ đoạn 1 câu 18 ạ. 네, 마태복음 1장입니다. Sách Ma-thi-ơ đoạn 1 ạ. 1쪽입니다. Trang 2 ạ. 18절 câu 18 ạ. 제가 읽어 올리겠습니다. Mục sư sẽ đọc ạ. 예수 그리스도의 나심은 이러하니라. 그 모친 마리아가 요셉과 정혼하고 동거하기 전에 성령으로 잉태된 것이 나타났더니 Sự giáng sinh của Đức Chúa Giêsu Christ đã xảy ra như sau: Mary mẹ Ngài đã hứa hôn với Joseph, nhưng trước khi chung sống với nhau thì nàng mang thai bởi Đức Thánh Linh. 네, 안녕하세요. Xin chào ạ. 네,
지난 한 주간 평안하셨습니까? Anh chị em có bình an trong tuần vừa qua không ạ? 네, 어제 성도 교제 마음을 하고 또 많은 피곤하실 거라고 생각을 합니다. Tôi suy nghĩ rằng ngày hôm qua sau khi tổ chức đêm thượng công các thánh đồ xong thì anh chị em của chúng ta cũng có nhiều mệt mỏi. 그러나 오늘 또 주님이 나에게 주시는 이 말씀의 은혜가 있습니다. Thế nhưng ngày hôm nay chúng ta có ân huệ của Chúa ban cho chúng ta thông qua lời của người. 또 우리가 이 말씀을 듣고 잊어버리는 것이 아니라 정말 이 말씀들을 행할 수 있는 사람이 되기를 원합니다. Và mong muốn rằng anh chị em của chúng ta khi lắng nghe lời của Chúa, chúng ta không chỉ nghe mà quên đi, mà chúng ta hãy hành động theo lời mà Chúa dạy dỗ chúng ta. 네, 오늘은 예수님에 대해서 이렇게 좀 생각을 해보도록 Ngày hôm 하겠습니다. nay chúng ta hãy cùng nhau suy nghĩ về sự Giáng sinh của Đức Chúa Giêsu. 네, 자 18절 Ở câu 18 ạ. 예수 그리스도의 나심은 이러하니라라고 말씀하십니다. Trong câu 18 thì có nói rằng sự Giáng sinh của Đức Chúa Giêsu Christ đã xảy ra. 자, 오늘은 무슨 날인가요? Ngày hôm nay là ngày gì ạ? 오늘. Ngày hôm nay ạ. 오늘은 24일입니다. Ngày hôm nay là ngày 24 ạ. 네, 크리스마스 전날이잖아요. Là trước ngày Giáng sinh một hôm đúng không ạ? 크리스마스는 25일입니다. Ngày Giáng sinh là ngày 25. 이제 내일이 크리스마스입니다. Ngày mai chính là ngày Giáng sinh. 크리스마스 다 쉬세요? Tất cả mọi người đều được nghỉ vào ngày Giáng sinh hả? 안 쉬어요? Không ạ. 네, 그러군요. 안타깝습니다. Rất là tiếc đúng không ạ? 네, 그런데 자, 이 크리스마스는 예수님의 그 탄생과 아무 상관이 없습니다. Thế nhưng ngày Giáng sinh này không có liên quan một chút nào đến sự sinh ra của Đức Chúa Giêsu. 네, 아이고. 자, 이제 크리스마스입니다. Đây là ngày Giáng sinh ạ. 근데 우리가 이제 다 알잖아요. Chúng ta thì đều biết đúng không ạ? 자, 이 크리스라는 말은 그리스도라는 말입니다. Cái từ Christ này là nói về những người đã nhận được sự cứu rỗi. 이제 영어로는 Christ. Trong tiếng Anh thì người ta không đọc là Christ mà người ta đọc là Christ. 그리고 이 마스는 모임이라는 말입니다. Còn từ mass này đó là từ nhóm họp ạ. 그러니까 크리스마스는 그리스도를 기념하는 모임을 말하는 겁니다. Vì thế nên ngày này được gọi là ngày mà những người nhận được sự cứu rỗi nhóm họp lại với nhau. 네. 크리스마스는 예수님의 그 탄생을 기념하기 위해서 모이는 거예요. Ngày này là ngày mà các anh chị em nhóm họp lại với nhau để kỷ niệm về ngày Đức Chúa Giêsu được sinh ra. 그런데 세상 사람들은 어떻습니까? Thế nhưng những người trên thế gian thì như thế nào ạ? 아니잖아요. Không phải đúng không ạ? 예수님하고 아무 Những 상관없습니다. người ở trên thế gian họ không có một chút liên quan gì với Đức Chúa Giêsu. 정말 예수님의 탄생을 기념해야 된다면 크리스마스만 때만 기념하는 것이 아니라 날마다 기념해야 됩니다. Nếu như chúng ta thực sự phải tổ chức ngày kỷ niệm cho ngày sinh ra của Đức Chúa Giêsu thì không chỉ riêng có ngày Giáng sinh này đâu mà hàng ngày chúng ta phải kỷ niệm chứ ạ. 예수님이 정말 태어나셨다면 Nếu như Đức Chúa Giêsu đã thực sự được 그리고 sinh ra 그 예수님으로 인해서 내가 구원을 받았다면 và nếu như nhờ vào Đức Chúa Giêsu chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi. 우리는 날마다 예수님을 기념을 해야 됩니다. Thế thì hàng ngày chúng ta phải kỷ niệm ngày mà Chúa được sinh ra. 구원받은 사람은 날마다 이 예수님을 생각하고 그 평생에 예수님을 기념해야 되잖아요. Những người nhận được sự cứu rỗi chúng ta hàng ngày chúng ta phải kỷ niệm ngày Chúa được sinh ra và chúng ta phải nhớ đến cho đến khi chúng ta chết đi. 예수님은 내 마음에 계십니다. Nếu như thực sự Đức Chúa Giêsu ở trong tấm lòng của chúng ta. 예수님은 그리스도인과 함께 하십니다. Đức Chúa Giêsu ở cùng với những người nhận được sự cứu rỗi. 그래서 구원받은 사람 이 안에는 예수님이 계십니다. Vì thế nên ở trong những người nhận được sự cứu rỗi có Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 그리스도인이라는 말은 그리스도를 주인으로 모시고 사는 사람을 말하는 겁니다. Vì thế nên những người nhận được sự cứu rỗi là những người mà mang theo Đức Chúa Giêsu vào trong mình và sống ạ. 어제 청년의 연극을 보셨잖아요. Ngày hôm qua thì chúng ta được xem các bạn thanh niên diễn kịch ạ.
그 내용처럼 내 마음에 예수님을 모시고 살아야 됩니다. Và giống như nội dung đó thì các anh chị em cần phải đưa Đức Chúa Giêsu vào trong tấm lòng của chúng ta để sống. 그것이 정말 진짜 크리스마스입니다. Đó mới thực sự là ngày Giáng sinh. 네. 자, 다시 18절. Chúng ta xem lại câu 18 ạ. 예수 그리스도의 나심은 이러하니라. Sự Giáng sinh của Đức Chúa Giêsu đã xảy ra. 자, 성경은 예수님의 태어나심을 기록하고 있습니다. Trong Kinh Thánh có ghi chép về sự Giáng sinh của Đức Chúa Giêsu. 그러나 성경에는 예수님이 언제 태어났는지 확실하게 기록하지 않고 있습니다. Thế nhưng Kinh Thánh lại không ghi chép một cách chính xác ngày chính xác mà Đức Chúa Giêsu được sinh ra đó là ngày nào. 예수님이 태어나신 날짜, 그날은 우리가 알 수가 없습니다. Chúng ta thì không thể biết được ngày mà Đức Chúa Giêsu được sinh ra. 아마도 이렇게 의도적으로 그 날을 성경에 기록하지 않았을 거라고 생각이 됩니다. Tôi suy nghĩ rằng có lẽ Kinh Thánh đang cố ý không ghi chép vào ngày Giáng sinh, ngày sinh ra của Đức Chúa Giêsu. 그 날이 성경에 기록되어 있다면 Nếu như ngày đó thực sự được ghi chép ở trong Kinh Thánh ạ. 예수님이 중요한 게 아니라 많은 사람들은 그 날짜를 중요하게 생각할 겁니다. Nếu như cái ngày đó được ghi chép vào trong Kinh Thánh thì người ta sẽ không coi trọng Đức Chúa Giêsu nữa, mà người ta sẽ chỉ coi trọng vào cái ngày mà Chúa Giêsu được sinh ra thôi. 그러다 보면 예수님에게는 관심이 없고 그 날만 기념하게 되는 거예요. Và nếu như vậy thì họ sẽ không còn quan tâm đến Chúa Giêsu nữa, mà chỉ quan tâm đến cái ngày đó và để làm kỷ niệm ngày đó 다시 thôi. 말하면 예수님이 중요한 것이 아니고 그 날짜만 이제 중요하게 되는 겁니다. Và nói lại một lần nữa thì tức là bây giờ Đức Chúa Giêsu không còn quan trọng nữa, mà cái ngày mà Chúa được sinh ra mới là quan trọng. 예. 그래서 성경은 이렇게 말합니다. Vì thế nên Kinh Thánh có nói như thế này ạ. 골로새서 Chúng ta cùng mở sách Cô-lô-se 2장 đoạn 2 ạ. 16절. Câu 16 ạ. Câu 16 ạ. 16절 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 그러므로 Vì thế, 먹고 đừng để 마시는 ai xem 것과 đoán anh em về đồ 절기나 ăn, 월삭이나 uống, 안식일을 về 인하여 ngày mới, 누구든지 ngày 너희를 Sa-bát. 편놈하지 못하게 하라. 네. 자, 많은 사람들은 날짜를 중요하게 생각합니다. Có rất nhiều người chỉ coi trọng vào ngày thôi ạ. 우리 생활 가운데서도 이제 물론 중요합니다. Trong đời sống của chúng ta thì đương nhiên ngày tháng cũng rất là quan trọng. 그러나 그 날짜를 지키는 것이 중요한 게 아니라 그 내용이 중요한 거잖아요. Thế nhưng cái việc chúng ta gìn giữ ngày tháng đó không phải là quan trọng, mà việc quan trọng ở đây đó là chúng ta phải gìn giữ nội dung của đó. 그러나 이제 우리가 보면 그 본질보다 내용보다 날짜의 의미를 더 두는 것들이 많습니다. Và khi mà chúng ta nhìn vào ạ, thì có rất nhiều người chỉ coi trọng vào ngày tháng chứ không coi trọng vào cái nội dung của ngày đó. 네. 자, 뭐 예를 들어서요. 우리 생활 가운데서도 기념일들이 많잖아요. Ví dụ trong đời sống của chúng ta cũng có rất nhiều ngày kỷ niệm khác nhau. 특별히 여자와 남자 두 여인이 만나는 그 시간 속에는요. 기념일들이 정말 많습니다. Đặc biệt là nếu như có một người nam và một người nữ gặp gỡ nhau, vậy thì cái cặp này có rất nhiều ngày kỷ niệm với nhau. 그러잖아요. Đúng ạ? 해보셨지요? Mọi người đã từng thử qua rồi đúng 안 không ạ? 해보셨구나. Hay là chưa ạ? 네. 그 발렌타인데이가 있잖아요. Hay là ngày Valentine ạ? 아시죠? Mọi người biết cái ngày đó đúng không ạ? 언제예요? Ngày lễ tình nhân đó là khi nào ạ? 네. 2월 14일. 네, 2월 Ngày 14일입니다. 14 tháng 2 ạ. 너무나도 잘 알고 계시네요. Ở đây các bạn biết rõ quá. 제가 알려드리려고 했는데. Tôi định cho các bạn biết rồi. 그런데 이날은 여성이 남자에게 선물을 주는 날입니다. Và cái ngày này là cái ngày mà người phụ nữ ạ, người nữ sẽ tặng quà cho người nam. 뭘 줘요? Tặng cái gì ạ? 네, 소콜라. Tặng sô cô la. 그런데 이게 영국에서 시작이 됐습니다. Thế nhưng cái ngày này nó được bắt đầu ở Anh ạ. 그리고 이제 일본의 그 마케팅 전략으로 초콜릿을 이제 주는 날이 되어버렸습니다. Thế nhưng ở bên Nhật thì để cho người ta có thể kinh doanh được, người ta làm theo kiểu marketing, người ta đã cho cái ngày đó là ngày đi bán sô cô la. 처음에는 이제 그냥 선물을 이제 여자가 남자에게 선물을 주는 것이었는데 이제 그런 회사의
때문에 이제 초콜릿을 주는 날로 바뀌었습니다. Lúc đầu thì cái ngày đó chỉ mang theo ý nghĩa đó là ngày người nữ tặng quà cho người nam, người mình yêu. Thế nhưng sau này để người ta có thể kinh doanh mà người ta đã biến đổi cái ngày đó thành ngày cho sô cô la. 그러면 화이트데이는 언제예요? Vậy thì ngày lễ tình nhân trắng là khi nào ạ? 좀 좋아요. 네, 3월 14일입니다. Ngày 14 tháng 3. 이날은 누가 주는 거예요? Ngày này là ai sẽ phải tặng quà? 네. 남자가 여자에게 사탕을 주는 날입니다. Ngày này sẽ là ngày mà người nam sẽ phải tặng người 근데 nữ kẹo ạ. 예, 미국과 유럽에는 이런 날은 없다고 합니다. Thế nhưng ở Mỹ hay là ở châu Âu thì người ta nói rằng người ta không có ngày này. 한국과 일본 그리고 동남아 그 이제 좀 나라들에서 이 날을 기념하고 있습니다. Chỉ có nước Hàn Quốc hay là Nhật Bản và những nước ở khu vực Đông Nam Á mới đang kỷ niệm ngày này ạ. 네. 그러니까 물론 이제 그 날도 중요하지만 네. 어떤 이제 회사들의 그 전략으로 인해서 이렇게 상품화된 것들이 많습니다. Đương nhiên thì ngày đó cũng quan trọng, thế nhưng có rất nhiều công ty lợi dụng cái ngày này để trở thành chiến lược kinh doanh của mình. 네. 여기에도 베트남에도 기념일들 많잖아요. Ở đất nước Việt Nam của chúng ta cũng có rất nhiều ngày kỷ niệm. 뭐 여성의 날도 있고, Ví dụ như là ngày quốc tế phụ nữ này, ngày lễ phụ nữ, 노동절, ngày quốc tế lao động, 독립기념일, ngày độc lập đất nước ạ, 뭐 국경일, hay là ngày quốc kỳ ạ, 그리고 가장 길게 쉬는 구정. hay là dài nhất đó chính là lễ Nguyên đán, lễ Tết Nguyên đán. 그럼 많은 기념일들이 있잖아요. Có rất nhiều ngày lễ kỷ niệm khác nhau. 그런데 나에게 가장 중요한 기념일은 무엇입니까? Thế nhưng đối với chúng ta, ngày nào là ngày quan trọng nhất đối với chúng ta? 내가 태어난 날입니다. Đó là ngày chúng ta được sinh ra. 그렇죠? Đúng ạ. 네. 우리에게는 모두 생일이 있습니다. Đối với chúng ta, tất cả chúng ta đều có ngày sinh nhật. 네. 이 날은 먹고 마시는 날이 아니고 내가 태어난 것에 감사하는 날입니다. Ngày này không phải là ngày mà chúng ta chỉ ăn hay là uống không đâu, mà là ngày chúng ta cảm ơn về việc chúng ta được sinh ra. 친구들하고 먹고 마시고 놀고 파티하는 게 그게 중요한 게 아니에요. Ngày này việc chúng ta đi chơi với bạn bè chúng ta ăn uống rồi tổ chức tiệc tùng đó không quan trọng. 정말 우리는 이날 나를 창조하신 하나님께 감사를 드리고 나를 낳아주시고 길러주신 부모님께 감사드리는 날입니다. Mà ngày này phải trở thành cái ngày chúng ta thực sự cảm tạ ơn Chúa là đấng đã sáng tạo nên chúng ta, và cũng cảm ơn bố mẹ của chúng ta, những người đã sinh ra chúng ta và nuôi dưỡng chúng ta trưởng thành. 그런데 요즘에는 이제 이런 내용들이 없잖아요. Thế nhưng gần đây không có những nội dung như thế này ạ. 오직 친구들하고 술 마시고 맛있는 음식을 먹고 노는 날이 되어버렸습니다. Mà ngày sinh nhật lại trở thành cái ngày chúng ta chỉ đi chơi bạn bè của chúng ta đi ăn những món ăn ngon và đi chơi bời, đi hát hò. 물론 이제 모든 사람이 다 그러진 않잖아요. Đương nhiên thì không phải tất cả mọi người đều như thế. 우리는 다시 한번 생각을 해야 됩니다. Chúng ta cần phải suy nghĩ lại ạ. 정말 우리가 생일이 되면 정말 부모님에게 감사하는 마음을 가져야 됩니다. Và nếu như đến ngày sinh nhật của chúng ta cần phải mang theo tấm lòng cảm ơn bố mẹ của chúng ta. 그리고 우리 그리스도인에게 가장 중요한 기념일은 무엇입니까? Và đối với những người nhận được sự cứu rỗi như chúng ta thì ngày quan trọng nhất đối với chúng ta là ngày nào ạ? 내가 구원받은 날이잖아요. Đó là ngày chúng ta được nhận sự cứu rỗi ạ. 그래서 구원받은 사람은 태어난 날보다 구원받은 날을 더욱 이렇게 생각하고 중요하게 여깁니다. Vì thế nên những người nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta sẽ coi trọng hơn mà cái ngày sinh nhật, ngày sự cứu rỗi của chúng nhận được sự cứu rỗi của chúng ta sẽ quan trọng hơn ngày chúng 그래서 ta 우리 được sinh 모임에서도 ra. 구원받은 날을 이렇게 축하하고 이렇게 서로 챙겨주잖아요. Vì thế nên ở trong các buổi nhóm học của chúng ta, các anh chị em cũng chúc mừng các anh chị em khác khi ngày đó là ngày anh chị em mình được nhận sự cứu rỗi. 예수님도 태어난 날이 있으셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng đã có ngày được sinh ra. 예, 예수님이 태어나는 일은 있지만 그 날짜는 기록되지 않았습니다. Có ngày Đức Chúa Giêsu được sinh ra nhưng ngày đó lại không được ghi chép lại. 예, 그리고 물론 이제 우리가 그날은 알 수가 없어요. Đương nhiên thì chúng ta không thể biết được ngày đó. 예, 그리고 예수님이 태어나실 때 목자들이 밤에 양을 치고 있었다라고 성경은 말하고 있습니다. Và ở trong Kinh Thánh có ghi chép rằng ngày Đức Chúa Giêsu được sinh ra là ngày mà những người chăn chiên, người ta đang đi chăn chiên, chăn cừu ở ngoài ban đêm ạ. 자, 누가복음 Chúng ta cùng mở sách 2 章 Luca đoạn 2 ạ. (8절) Đoạn 2 câu 8 ạ. 자, 8절부터 10절까지 Từ câu 8 đến câu 10 ạ.
자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 그 Trong vùng 지경의 ấy có mấy người 목자들이 chăn chiên 밖에서 cùng 밤에 ngoài 자기 đồng, 양떼를 thức đêm 지키더니 canh giữ bầy 주의 chiên. 사자가 곁에 있고 주의 một thiên 영광이 sứ của 저희를 Chúa 부를 hiện đến 비춤에 với họ. 크게 Vinh quang của Chúa 무서워하는지라. trải rộng chung quanh 천사가 nên họ rất 이르되 sợ hãi. 무서워 말라. Nhưng sự bảo họ 보라 đừng 내가 sợ. 온 Đây, 백성에게 sẽ báo 미칠 cho các 큰 ngươi một tin 기쁨에 này. 좋은 Đây sẽ là 소식을 một tin lớn 너희에게 cho mọi người. 전하노라. 네. 자, 이 말씀을 보면 예수님이 태어나셨을 때는 겨울철이 아니었다는 것을 알 수 있습니다. Và khi mà chúng ta đọc mấy câu này thì chúng ta có thể biết được rằng là ngày Chúa được sinh ra không phải vào mùa đông đâu ạ. 물론 이 크리스마스의 날짜와 그 절기도 정말 모임마다 다릅니다. Và đương nhiên thì ngày Giáng sinh ạ, trong mỗi một buổi nhóm họp thì người ta chia ra ngày Giáng sinh và cái thời gian người ta nhóm họp với nhau khác nhau. 역사적으로 많은 변화가 있었습니다. Bởi vì theo lịch sử của chúng ta, theo lịch sử chúng ta trôi dần đi thì cái ngày này nó cũng bị thay đổi nhiều. 그러나 이제 지금은 이제 25일을 크리스마스로 생각을 합니다. Thế nhưng ở thời đại của chúng ta thì người ta coi ngày 25 là ngày Giáng sinh. 그러나 이 말씀을 보면 예수님은 겨울에 태어나신 것이 아닙니다. Nhưng khi mà chúng ta nhìn vào mấy câu này chúng ta thể biết được rằng Đức Chúa Giêsu không phải được sinh ra vào mùa đông đâu ạ. 자, 추운 날에 양들을 밖에서 기를 수가 없습니다. Bởi vì vào mùa đông lạnh lẽo thì những người chăn chiên người ta không thể nào chăn chiên ở ngoài đồng được vào ban đêm. 그리고 8절에 Vào câu 8 ạ. 밤에라고 말씀을 하시잖아요. Ở trong câu 8 còn nhấn mạnh rằng vào ban đêm cơ ạ. 여름이라도 밤은 춥습니다. Nếu như kể cả là mùa hè thì buổi đêm nó cũng rất là lạnh. 여기도 그러잖아요. Ở đây cũng như thế đấy ạ. 밤은 추워요. Buổi tối là lạnh ạ. 그 머리밖에 없는 그 땅 사막에도요. 밤에는 정말 춥습니다. Bởi vì khu vực này là khu vực sa mạc, thế nên vào buổi đêm, buổi tối ạ nó rất là lạnh. 뭐 오후에는 40도 이상이 되지만 Cho dù buổi chiều nó hơn 40 độ. 예, 그렇기 때문에 어떻게 겨울에 양을 그렇게 밖에 둘 수 있겠습니까? Vì thế nên làm thế nào mà người ta lại có thể chăn chiên được vào ban đêm? 그래서 우리는 예수님이 태어나신 때는 겨울이 아니다는 것을 알 수 없습니다. Vì thế nên chúng ta có thể biết được rằng là Đức Chúa Giêsu không phải được sinh ra vào mùa đông đâu ạ. 물론 그 기록이 없기 때문에 언제인지는 알 수 없지만 정말 12월 25일을 예수님이 태어나신 날로 기념하는 것은 잘못된 것이라고 말할 수 있습니다. Đương nhiên thì chúng ta không biết rõ ngày Đức Chúa Giêsu được sinh ra là ngày nào vì Kinh Thánh không có ghi chép, nhưng chúng ta có thể biết được rằng ngày 25 tháng 12 không phải là ngày mà Chúa được sinh ra. 크리스마스의 기원, 유래, 그 역사는요 로마 시대까지 거슬러 올라갑니다. Và cái ngày Giáng sinh này nó được tổ chức đến thời kỳ của Roma. 네. 자, 결론적으로요. 이 12월 25일은 태양신을 섬기는 날이었습니다. Và nói một cách khác thì muốn lẽ ngày 25 tháng 12 là ngày mà người ta thờ kỷ niệm ạ, ngày người ta thờ thần mặt trời. 그 해를 섬기는 로마의 축제일이었습니다. Bởi vì ở Roma, thời kỳ của Roma thì người ta đã coi mặt trời là thần và người ta tổ chức cái lễ hội đó là thờ thần mặt trời. 그런데 이제 그 날이 AD 350년에 이제 크리스마스라고 정해졌습니다. Thế nhưng bắt đầu đến năm 350 sau công nguyên thì người ta coi cái ngày 25 tháng 12 này chuyển từ cái ngày kỷ niệm thờ thần mặt trời thành ngày Giáng sinh ạ. 물론 이제 기록을 보면은요, 그 축제가 그 전부터 있었다고 합니다. Đương nhiên thì khi chúng ta xem và ghi chép ở trong lịch sử thì chúng ta có thể thấy rằng là cái lễ hội này đã có từ trước đây. 약 AD 336년경부터 그것이 이제 시작이 됐는데요. Và cái ngày này thì được bắt đầu vào năm 336 sau công nguyên. 그런데 이제 이때부터 이제 25일은 크리스마스이다라고 정해서 이렇게 지키고 있습니다. 기념하고 있습니다. Thế nhưng bắt đầu từ năm 350 sau công nguyên thì người ta coi cái ngày này là ngày Giáng sinh và người ta tổ chức nó cho đến tận ngày nay. 그러니까 이걸 보면 초대교회 때는 크리스마스라는 게 없었다는 겁니다. Vì thế nên là khi chúng ta nhìn vào các hội thánh của chúng ta, những hội thánh đầu tiên được ghi chép ở trong Kinh Thánh không có ngày Giáng sinh ạ. 네. 예수님하고 아무 상관이 없는 거예요. Và những người nhận được sự cứu rỗi không có cái ngày này không có liên quan gì đến sự Giáng sinh của Chúa Giêsu. 그런데 지금도 마찬가지잖아요. Và bây giờ cũng giống như vậy ạ. 크리스마스는 예수님의 탄생과 상관없이
그냥 먹고 노는 즐기는 축제와 같은 날이 되어버렸어요. Bây giờ cũng giống như vậy, ngày Giáng sinh, ngày Christmas này lại trở thành cái ngày lễ hội của những người ở trên thế gian. Họ không có cái ngày này, không có liên quan gì đến sự Giáng sinh của Đức Chúa Giêsu, mà chỉ trở thành ngày họ ăn uống và chơi bời với nhau. 많은 사람들이 피곤하잖아요. Có rất nhiều người đã mệt ạ. 그러니까 이제 쉬는 날이 되어버린 거예요. Bởi vì trong đời sống có rất nhiều người trở nên mệt mỏi, vì thế nên ngày Giáng sinh này trở thành ngày nghỉ ngơi của họ. 그리고 친구들과 노는 날이 되어버렸죠. Và cũng trở thành cái ngày họ đi chơi bời với bạn bè của mình. 그들에게 예수님의 탄생과 죽음과 부활은 아무 상관없습니다. Và những ngày này ạ thì không có liên quan gì đến sự Giáng sinh của Đức Chúa Giêsu hay là sự sống lại của Đức Chúa Giêsu. 그들은 예수님에게 관심이 없습니다. Và những người đó thì không có sự quan tâm với Đức Chúa Giêsu. 친구들과 술 마시고 즐겁게 노는 일만 생각합니다. Họ chỉ suy nghĩ đến việc đó là đến ngày này thì mình đi chơi bạn bè của mình, ăn uống và uống rượu. 하노이도 오늘 밤부터 완전 사람이 많아지겠죠? Và có lẽ rằng Hà Nội của chúng ta cũng như vậy. Bắt đầu từ ngày hôm nay ngoài đường sẽ có rất nhiều người, đúng không ạ? 제가 전에 이제 이런 이렇게 말들을 들었습니다. Trước đây thì tôi được nghe câu nói như thế này. 그 크리스마스 전날 퇴근을 하는 우리 형제님이 말씀을 해주셨습니다. Đây là câu nói của những anh Hương Trinh Niêm ở trong hội thánh của chúng ta trước cái ngày Giáng sinh, khi mà các anh đi làm về. 길에 세마이 차들이 너무 많은 거예요. Bởi vì trên đường đi làm về có quá nhiều xe máy hay là ô tô ở trên đường. 근데 10m를 가는데요. 3시간을 기다렸습니다. Và chỉ đi để có thể đi 10 mét, một quãng đường dài 10 mét thôi, nhưng mà đã phải chờ 3 tiếng đồng hồ ạ. 움직일 수가 없는 거예요. Không thể cử động được ạ. Không 너무 thể 차들이 chuyển động 많아요. được bởi vì có quá nhiều xe. 그냥 거기 서 있는 겁니다. Cứ đứng mãi ở thế ở chỗ đấy thôi ạ. 그냥 주차된 상태처럼 Giống như là trạng thái đang đứng đỗ xe thôi ạ. 많은 사람들이 나옵니다. Có rất nhiều người đã ra đường. 하늘에서 이렇게 불꽃 폭죽이 막 빵빵빵 터지고 폭죽 알아요? Nè, 네. 불꽃. 폭죽이 터지죠. Và ở trên trời thì người ta bắn pháo hoa nữa cả. 그거 보려고 사람들도 또 많이 나오잖아요. Và để có thể đi xem pháo hoa mà tất cả mọi người đều đi ra ngoài đường. 네. 하노이는 어떻게 하는지 모르겠네요. Ở Hà Nội thì không biết như thế nào. 아무튼 노아 시대와 똑같습니다. Và nó giống với thời đại của Noe. 이런 날들은 그냥 육신의 즐거움을 추구하는 날입니다. Và cái ngày này nó lại trở thành cái ngày mà người ta thỏa mãn về dục vọng về thể xác, niềm vui về thể xác của họ. 노아 시대 때도 먹고 마시고 씩하고 장가가지만 하나님은 생각하지 않았습니다. Và giống như ở thời đại của Noe, cái ngày đó họ chỉ có suy nghĩ đến việc ăn uống cưới gả mà không suy nghĩ đến Đức Chúa Trời. 지금도 그렇습니다. Và bây giờ cũng giống như vậy. 크리스마스인데 예수님에 대한 생각은 하지 않고 그냥 먹고 마십니다. Ở thời đại của chúng ta, ngày Giáng sinh người ta không suy nghĩ đến Đức Chúa Giêsu mà người ta chỉ đi ăn, đi chơi và nhảy múa thôi. 크리스마스가 하나의 축제일이 되어버린 겁니다. Và ngày Giáng sinh lại trở thành một ngày lễ hội. 자, 결론적으로 12월 25일은 예수님의 생일이 아닙니다. Và kết luận ở đây đó là ngày 25 tháng 12 không phải là ngày Chúa Giêsu được Giáng sinh ạ. 그래서 어제 말씀을 드렸잖아요. Thế nên ngày hôm qua tôi đã chia sẻ cho mọi người. 크리스마스 전날은 먹고 마시고 즐기는 사람들로 가득하다. Ở trên thế gian này trước ngày Giáng sinh mọi người cứ đi ăn đi uống và họ cứ làm đầy mọi thứ. 근데 우리는 tội lỗi rất đầy ạ. 노래를 부르잖아요. Chúng ta cũng hát đấy ạ. Ngày hôm qua chúng ta cũng hát. 고요한 밤, 거룩한 밤. Thế nhưng đêm hôm qua của chúng ta lại trở thành một đêm yên tĩnh và một đêm thiêng liêng. 예수님이 오셨어요. Đức Chúa Giêsu đã đến. 그런데 그 노래와는 아무 상관없이 고요한 밤이 아닙니다. Thế nhưng đối với những người trên thế gian thì cái đêm đó không phải là đêm yên tĩnh nữa, bởi vì những bài hát của họ không liên quan gì với Đức Chúa 너무 Giêsu. 시끄러운 밤입니다. Nó trở thành một đêm rất là ồn ào. 밖에서요 막 노래 부르잖아요. Ở bên ngoài họ hát ca hát đấy ạ. 스피커 크게 틀어놓고 이제 노래 부릅니다. Họ cầm mic và hát to. 제가 전에 이제 이렇게 아래 있을 때 그런 일들이 많이 있었습니다. Và trước đây khi mà tôi sống ở trong thành phố Hồ Chí Minh thì có rất nhiều việc này. 거룩한 밤이 아니죠. Và đêm đó không phải là đêm thiêng liêng nữa, 거북한 밤, mà là một đêm ồn ào ạ. 죄악의 밤, Một đêm với đầy tội lỗi. 어두운 밤이 Một 되어버립니다. đêm với đầy tối tăm. 그러나 우리는 이 크리스마스 때를 기념해서 정말 예수님을 생각해야 됩니다. Thế nhưng chúng ta cần phải thực sự suy nghĩ đến Đức Chúa Giêsu vào ngày kỷ niệm, đó là ngày Giáng sinh này. 나를 구원해 주신 그 그리스도의 사랑과 은혜를 다시 한번 이렇게 생각해야 됩니다. Chúng ta cần
cần phải suy nghĩ lại về tình yêu thương của Đức Chúa Trời, về tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu, đấng đã cứu chuộc chúng ta. 우리가 어제 모인 이유가 무엇입니까? Lý do ngày hôm qua chúng ta nhóm họp lại với nhau là gì ạ? 네. 정말 주님을 찬양하기 위해서 모인 거잖아요. Chúng ta nhóm họp lại với nhau thực sự là để ca ngợi Chúa. 우리는 예수 그리스도를 주님으로 받아들인 구주로 받아들인 형제 자매들입니다. Chúng ta là những anh chị em, những người đã coi nhận Chúa là Chúa của chúng ta, là đấng sáng tạo nên vũ trụ này. 그래서 크리스마스 이 날을 이렇게 기회를 삼아서 우리가 한 자리에 모이는 것입니다. Vì thế nên chúng ta thông qua cơ hội là ngày này chúng ta nhóm họp lại với nhau. 그래서 크리스마스의 진정한 의미를 다시 한번 생각해보고 함께 교제하는 밤으로 시간을 보냅니다. Chúng ta có khoảng thời gian cùng với nhau, trải qua một đêm với nhau để suy nghĩ về ngày ý nghĩa của ngày Giáng sinh thực sự mà Chúa được sinh ra. 우리는 그 시간 성도들과 함께 이 구원의 기쁨을 나눕니다. Và trong thời gian đó, chúng ta cùng chia sẻ với nhau về niềm vui của sự cứu rỗi. 그리고 우리가 무엇을 위해서 살아가야 되는지 다시 한번 생각하고 다짐하게 됩니다. Và trong thời gian đó, chúng ta cũng suy nghĩ lại về việc chúng ta cần phải sống là sống vì điều gì và chúng ta quyết tâm ở trong đời sống của chúng ta. 그래서 성도의 교제밤 때는 다양한 그런 내용들이 있잖아요. Vì thế nên trong đêm thông công các thánh đồ có những nội dung đa dạng khác nhau. 찬양과 암송이 있습니다. Chúng ta có hát thánh ca và chúng ta cũng đọc những câu gốc ở trong kinh thánh. 그리고 어머니에서는 이렇게 수화를 하고 Và các bà mẹ còn múa ngôn ngữ ký hiệu. 청년에서는 연극을 하고 Hay là các bạn thanh niên chúng ta đã diễn kịch. 어제 청년들 그 암송할 때 너무 감동적이었잖아요. Và ngày hôm qua khi mà các bạn thanh niên đọc câu gốc ở trong kinh thánh rất là cảm động đúng không ạ? 그러셨죠? Đúng ạ. 네. 저만 그런 거 아니죠? Hay là chỉ có mình tôi như thế thôi à? Không phải đúng không ạ? 정말 한마디 한 절마다 암송을 하는 그걸 보면서 정말 이 온 세상에 복음이 이렇게 전해지는 그런 느낌이었습니다. Và từng người một chúng ta truyền cho nhau rồi chúng ta đọc những cái từng một câu gốc một, cảm giác giống như kiểu là từng người chúng ta đang đi rao giảng ở trên khắp đất về lời của Chúa. 우리는 정말 작은 촛불과 같잖아요. Chúng ta thì cũng giống như những ngọn nến nhỏ. 초는 이렇게 불에 타면서 자신을 희생하잖아요. Những ngọn nến nhỏ nó phải hy sinh bản thân mình khi mà bị lửa châm vào. 불꽃을 이렇게 피우기 위해서 그 촌 녹아버립니다. Và để cho lửa tiếp tục được sáng thì cái ngọn nến đó phải bị tan chảy ra. 우리는 이 복음을 위해서 수고하고 이 복음 때문에 고난을 받고 희생하는 거잖아요. Và nó cũng giống như việc đó là chúng ta cần phải vất vả và phải chịu khổ nạn, hy sinh về việc rao giảng về tin lành của Chúa. 우리가 구원의 즐거움으로 인해서 희생하고 헌신합니다. Chúng ta hy sinh cũng như là hiến dâng trong việc rao giảng về tin lành của Chúa. 그것이 우리에게 기쁨입니다. Và đó chính là niềm vui của chúng ta. 촛불. Giống như những ngọn nến. 우리 한 사람 한 사람은 정말 작은 촛불입니다. Từng người một trong số chúng ta là những ngọn nến nhỏ. 나의 촛불을 정말 다른 사람에게도 전해줄 수 있다면 얼마나 좋겠습니까? Và nếu như chúng ta có thể truyền cái ngọn nến nhỏ của chúng ta cho những người khác thì thực sự tốt biết bao. 하나님은 나와 함께 하십니다. Đức Trời làm cùng và ở cùng với chúng ta. 정말 그런 그리고 물론 이제 그 연극을 통해서도 정말 나의 신앙생활을 다시 한번 돌아보게 되잖아요. Và thông qua cái tiết mục kịch ngày hôm qua thì chúng ta cũng có thêm thời gian để suy nghĩ lại về đời sống đức tin của bản thân mình. 내 마음속에 정말 그리스도가 있는가? Trong tấm lòng của chúng ta thực sự có đấng Christ hay không? 그리고 나는 주님을 모시고 신앙생활을 하며 살고 있는가? Và chúng ta có đang sống mà để Đức Chúa Giêsu ở trong tấm lòng để chúng ta thực hiện đời sống đức tin hay không? 아니면 나의 생각과 나의 지식과 나의 경험으로 살고 있지 않는가? Hay chúng ta đang sống bởi suy nghĩ của chúng ta, tri thức của chúng ta và kinh nghiệm của chúng ta? 예수님은 저쪽에 계시고 내가 막 이렇게 일하며 움직이고 고민하며 살아가고 있진 않는가? Chúng ta hãy thử suy nghĩ lại xem có phải Chúa đang ở đằng kia, còn bản thân của chúng ta đang bận rộn với đời sống của mình, chúng ta làm việc và vân vân. 네, 죄송합니다. 고린도 후서 13장 5절입니다. Chúng ta cùng mở sách Cô-linh-tô 2 ạ. Việt trắng. 13장. Đoạn 13. 고린도 후서 13장입니다. Cô-linh-tô 2 đoạn 13. 5절. Câu 5 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ.
너희가 믿음에 있는가 너희 자신을 시험하고 너희 자신을 확증하라. 예수 그리스도께서 너희 안에 계신 줄을 너희가 스스로 알지 못하느냐. 그렇지 않으면 너희가 버리운 자니라. Trừ phi anh em không đạt tiêu chuẩn. 네. 자, 우리는요. 나는 정말 믿음이 있는가 생각해 봐야 됩니다. Chúng ta cần phải suy nghĩ và tra xét xem thực sự chúng ta có đức tin hay không. 그리고 나는 믿음 안에서 살고 있는가 확인을 해야 됩니다. Và chúng ta cũng cần phải xác nhận lại xem chúng ta có thực sự đang sống ở trong đức tin hay không. 예수님이 안 계시면 어떻게 될까요? Nếu như Đức Chúa Giêsu không ở trong chúng ta thì phải làm như thế nào ạ? 예수 그리스도께서 너희 안에 계신 줄을 너희가 스스로 알지 못하느냐? Anh em không nhận biết rằng Đức Chúa Giêsu Christ đang ở trong anh em sao? 우리는 압니다. Chúng ta thì biết ạ. 그러나 모른다면은요. Thế nhưng nếu như chúng ta không biết, 그렇지 않으면 너희가 버리운 자니라. nếu như chúng ta không biết thì anh em là những người đã không đạt được tiêu chuẩn, 지옥 갑니다. là những người phải trở về địa ngục. 어떤 분들은 이렇게 말씀하십니다. Có người thì nói như thế này: 다 까먹었어요. 잊어버렸어요. tôi quên hết rồi, tôi không nhớ nữa, 생각이 안 나요. tôi không nhớ ra, 모르겠는데요. tôi không biết ạ. 그분은 아닌 거예요. Và những người như thế là những người đã chưa nhận được sự cứu rỗi thực sự ạ. 예수님의 피로 나의 모든 죄가 용서됐다는 그 은혜를 받았다면은요. Nếu như chúng ta đã thực sự nhận được ân huệ của Chúa, đó là thông qua huyết của Đức Chúa Giêsu mà chúng ta được tha thứ về tội lỗi, 잊어버릴 수가 없습니다. thì chúng ta sẽ không thể nào quên về điều này được ạ. 너무 감사한 거잖아. Bởi vì điều này rất là cảm ơn. 예를 들어서요. Ví dụ ạ, 내가 1억 10억 동의 빚을 졌습니다. ví dụ như chúng ta nợ 1 tỷ đồng 내가 갚을 수가 없어요. thì chúng ta không thể nào trả được. 예. 그런데 내가 이제 그걸 갚지 못하면 이제 감옥에 갑니다. Và nếu như chúng ta không thể nào trả được món nợ đó thì người này sẽ phải đi tù 아니면 죽을지도 몰라요. hoặc là có thể bị chết. 요즘에 그런 일들이 많잖아요. Và dạo này có rất nhiều việc như thế. 그런데 정말 어떤 돈 많은 사람이 나를 불쌍히 생각했습니다. Thế nhưng nếu như 나를 có một 보고 người có rất nhiều tiền và họ đáng thương, họ cảm thấy đáng thương cho chúng ta, 그래서 그 돈을 다 갚아줘 버렸습니다. và họ đã trả món nợ đó cho chúng ta. 그럼 어떻게 될까요? Vậy thì sẽ trở nên như thế nào ạ? 그분에게 감사해요? 별로예요? Lúc đó chúng ta có cảm ơn người đã trả nợ chúng ta hay không, hay là cứ bình thường thôi ạ? 감사하잖아요. Chúng ta cảm ơn đúng không ạ? 그 사람을 잊어버릴까요? Chúng ta có quên đi cái người đó hay không ạ? 아닙니다. Không đâu ạ. 평생 생각하며 살아갈 겁니다. Mà chúng ta sẽ sống và nhớ đến người đó cả đời ạ. 그 사람을 볼 때마다 아이고 고맙습니다 라고 인사할 Và mỗi 겁니다. khi chúng ta nhìn thấy người đó thì chúng ta sẽ phải cúi chào rằng cảm ơn ạ, rất là cảm ơn ạ. 그래도 뭔가라도 하나도 더 막 주려고 하겠죠. Và chúng ta luôn luôn nỗ lực để có thể cho họ cái gì đó đúng không ạ? 단돈 10만 원을 나에게 줘도 감사하는 마음이 있습니다. Và cho dù có ai đó cho chúng ta 2 triệu thôi, chúng ta cũng cảm ơn họ. 10만 원이면 200만 동. 예. Và 100.000 won đó là khoảng 2 triệu đồng ạ. 1000만 동을 나에게 준다면은요. Hay là nếu như có ai đó cho chúng ta 10 triệu 그 은혜를 잊어버리겠습니까? thì chúng ta có quên được cái ân huệ đó hay không ạ? 그런데 이 큰 구원은 정말 얼마나 큽니까? Thế nhưng cái ân huệ mà Đức Trời ban chúng ta đó là sự cứu rỗi, nó lớn lao biết bao. 나의 영혼이 지옥 그 불구덩이에서 구해주신 거잖아요. Chúa đã cứu rỗi chúng ta, đã cứu chuộc chúng ta khi chúng ta còn ở trong hố lửa. 영원히 천국에서 살 수 있는 그 소망을 주신 거잖아요. Và Chúa lại ban chúng ta cái niềm hy vọng đó là có thể được sống ở trên vương quốc đời đời của Đức Trời. 내가 죄가 얼마나 많습니까? Chúng ta có nhiều tội lỗi biết bao. 우리 이면영 형제님께서 오늘 암송하셨잖아요. Giống như ngày hôm nay bác Im có đọc câu gốc ở trong Kinh Thánh ạ. 시편 51장 5절. Sách Thi Thiên đoạn 51 câu 5 ạ. 내가 죄악 중에 출생하였으며 Con sinh ra ở trong sự gian ác, 모친이 죄악 중에 나를 잉태하였나이다. mẹ con đã hoài thai con ở trong tội lỗi. 내가 죄인이고 죄인으로 태어났잖아요. Chúng ta là tội nhân và chúng ta được sinh ra từ trong tội lỗi. 나에게는 죄성이 있고 죄를 지으면 마음대로 살았습니다. Chúng ta mà có hạt giống tội lỗi và chúng ta cứ sống và mắc tội lỗi 그 tùy theo ý muốn của 죄가 bản thân mình. 얼마나 많습니까? Và cái tội lỗi đó nhiều biết bao. 수없이 많죠. Và nó rất là nhiều, không thể nào mà đếm được. 오전에도 화내고 뭐 욕하고 Buổi sáng chúng ta cũng nổi cáu hay là chúng ta chửi bới. 하루에 몇 번을 이렇게 화내고 욕합니까? Một ngày chúng ta nổi giận biết mấy lần ạ. 한 번만 해도 지옥 가는데. Và chỉ có một lần thôi chúng ta cũng phải trở về
về địa ngục. 근데 그 죄를 돈으로 다 용서받을 수 있습니까? Thế nhưng chúng ta có thể được nhận sự tha thứ về tội lỗi đó bằng tiền bạc hay không ạ? 이 땅에 지구에 있는 돈을 다 가져와도 내 죄 한 개도 용서할 수가 없습니다. Cho dù chúng ta có mang toàn bộ tiền bạc ở trên đất này, ở trên thế giới này thì cũng không thể nào mà trả giá được cho một tội lỗi của chúng ta. 근데 난 돈도 없잖아요. Và chúng ta lại còn là những người không có tiền. 그런데 예수님이 공짜로 Thế nhưng Đức Chúa Giêsu đã miễn phí ạ. 나의 죄를 용서해 주셨잖아요. Chúa đã tha thứ cho tội lỗi của chúng ta một cách miễn phí. 과거의 죄, 현재의 죄, 미래의 죄, 나의 모든 죄를 영원히 용서해 주셨습니다. Chúa đã tha thứ cho tội lỗi của chúng ta đời đời, tội lỗi trong quá khứ, tội lỗi hiện tại và tội lỗi ở cả tương lai. 그 은혜 우리가 에베소서 2장 Chúng ta cùng mở sách Ephesos đoạn 2 ạ. 8절입니다. Câu 8 ạ. Câu 8 ạ. 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻었나니 이것이 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이라. 자, 우리가 그 은혜로 인하여 구원을 얻었잖아요. Vì nhờ ân điển bởi đức tin mà anh em được cứu. 근데 이걸 잊어버릴 수 있겠습니까? Và như thế chúng ta thể quên được điều này hay không ạ? 네. 잊어버릴 수가 없죠. Chúng ta không thể quên được đúng không ạ? 이건 그 사실이요 내 속에 딱 박힙니다. Và cái sự thật này nó đóng chặt vào bên trong chúng ta. 그래서 어떤 분들은 그 인생을 정말 다 바치잖아요. Vì thế nên có những người họ đã dâng hiến cả toàn bộ đời sống của họ. 어떤 사람은 이 성경책에 그 목숨을 바치잖아요. Có người đã phải dâng cả mạng sống của mình vì cuốn kinh thánh này. 복음을 위해서 Vì tin lành ạ. 희생하고 Họ hy sinh, 헌신하고 họ hiến dâng 순교합니다. và họ còn xả thân vì đạo. 그 사람들이 바보입니까? Những người đó có phải những người ngông nghếch hay không ạ? 네, 아닙니다. Không đâu ạ. 우리는 보이는 것이 아니라 보이지 않는 것을 위해서 살아가야 됩니다. Chúng ta đang sống vì những thứ chúng ta không nhìn thấy được, chứ không phải những thứ chúng ta nhìn thấy được. 잠깐 있는 것을 위해서 사는 게 아니라 영원한 것을 위해서 살아가는 겁니다. Chúng ta đang sống vì những thứ đời đời, chứ không phải vì những thứ tạm thời đâu ạ. 영원한 것을 위해서 사는 사람은 어리석은 사람이 아닙니다. Những người sống vì những thứ đời đời không phải là những người dại dột. 그 은혜가 너무나도 감사하니까 정말 그 나의 모든 것을 다 드릴 수 있는 거죠. Bởi vì chúng ta cảm tạ với ân huệ lớn lao đó, thế nên chúng ta thể dâng hết tất cả mọi thứ của chúng ta được. 근데 그게 아니라면 Thế nhưng nếu như không phải như vậy, 물론 각 사람의 믿음의 분량은 다 다릅니다. đương nhiên thì lượng đức tin của mỗi người là khác nhau. 그런데 그런 모습들이 안 보인다면 Thế nhưng nếu như không nhìn thấy những hình ảnh đó, 우리가 어떻게 그리스도인이라고 말할 수 있겠습니까? nếu như không nhìn thấy những hình ảnh hiến dâng đó, thì làm thế nào chúng ta có thể nhận được rằng chúng ta là những người nhận được sự cứu rỗi rồi ạ? 우리는요 그 생활을 보고 알 수 있잖아요. Khi nhìn vào đời sống của họ, chúng ta có thể biết được. 마태복음 Chúng ta cùng mở sách 7장 Matthew đoạn 7 ạ. Câu 20 ạ. 21절 우리 함께 읽겠습니다. Đoạn 7, câu 20, câu 21 chúng ta cùng đọc ạ. 이러므로 그의 열매로 그들을 알리라. 나더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어갈 것이 아니요 다만 하늘에 계신 내 아버지 뜻대로 행하는 자라야 들어가리라. 그의 열매로 그들을 알리라. Những người đó sẽ biết được. 20절. Như thế nhờ bông trái các con sẽ nhận biết được chúng. 우리는 열매를 보고 알 수 있습니다. Chúng ta nhìn vào trái chúng ta có thể nhận biết được. 열매는 무엇입니까? Trái ở đây nói về cái gì ạ? 증거입니다. Đây là chứng cớ ạ. 변화. Sự biến hóa, thay đổi. 그리스도인의 증거가 있습니다. Có chứng cớ cho thấy rằng người nào là những người đã nhận được sự cứu rỗi. 구원받은 사람의 변화가 있습니다. Bởi vì có sự biến hóa ở trong đời sống của những người nhận được sự cứu rỗi. 신앙생활에 열매가 있는 거예요. Bởi vì đời sống đức tin của họ phải tạo ra trái. 물론 하나님은 아시죠. Đương nhiên thì Đức Trời biết đúng không ạ? 하나님은요 내가 구원받았는지 안 받았는지 아십니다. Đức Trời biết rõ chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi hay là 그리고 chưa. 누가 구원받았다는 것도 아십니다. Và Chúa cũng biết rõ rằng người nào, những người nào là người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그래서 베드로가 설교를 해서 3,000명이 구원을 받았다라고 기록하고 있잖아요. Vì thế nên trong Kinh Thánh có thể ghi chép được rằng khi Phi-e-lô
rao giảng về lời của Chúa, đã có những 3.000 người nhận được sự cứu rỗi ạ. 3,000명이라고 기록하셨다는 것은 누가 구원받았다는 것을 아신다는 겁니다. Việc Kinh Thánh ghi chép rằng có 3.000 người nhận được sự cứu rỗi, tức là Đức Chúa Trời biết rõ rằng những ai là những người đã nhận được sự cứu rỗi. 네. 사도행전에도 보면은요. Và khi chúng ta xem sách Công vụ các sứ đồ ạ, 그 구원받고 1년 후에 그리스도인이라고 이렇게 말을 했습니다. ở trong sách Công vụ các sứ đồ thì có một đoạn Kinh Thánh, một câu Kinh Thánh nói rằng là những anh chị em này nhận được sự cứu rỗi 1 năm và 1 năm sau họ được coi là những cơ đốc nhân. 볼까요? Chúng ta cùng xem đúng không ạ? 자, 사도행전 Chúng ta cùng mở sách Công vụ các sứ đồ 11장. đoạn 11 ạ. (25절 26절입니다. Câu 25 câu 26 ạ. 바나바가 사울을 찾으러 다소에 가서 만남에 안디옥에 데리고 와서 둘이 교회에 1년간 모여 있어 큰 무리를 가르쳤고 제자들이 안디옥에서 비로소 그리스도인이라 일컬음을 받게 되었더라. Sau đó Barnaba đi đến Tạt Sơ để tìm Sao-lơ. Sau khi tìm được rồi, ông đưa Sao-lơ đến thành Antioch. Hai người nhóm họp với hội thánh và dạy dỗ nhiều người trong suốt 1 năm. Chính tại Antioch, người ta bắt đầu gọi các môn đồ là cơ đốc nhân. 자, 여기는 안디옥 교회입니다. Ở đây chính là hội thánh Antioch ạ. 네, 여기 보면 26절에 비로소 그리스도인이라 일컬음을 받게 되었더라. Và ở trong câu 26 thì có nói rằng là tại đây ạ, chính tại Antioch, người ta bắt đầu gọi các môn đồ là cơ đốc nhân. 자, 구원을 받았는데 1년 후에 그리스도인이 된다는 말이 아닙니다. Ở đây không phải nói rằng là nhận được sự cứu rỗi rồi, sang 1 năm sau mới trở thành cơ đốc nhân, mới trở thành người của Chúa. 구원받은 그 순간 그리스도인이 되는 거예요. Mà bởi vì cái khoảnh khắc chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta đã trở thành cơ đốc nhân rồi. 근데 이 말씀은 무엇을 말하는 Thế 거예요? nhưng lời nói này nói về cái gì ạ? 그의 열매를 보고 아는 겁니다. Tức là họ nhìn vào trái của những người 그 đó. 생활을 보는 거예요. Họ nhìn vào đời sống của những người đó mới 그 biết được. 생활을 보니까 너무 확실한 겁니다. Họ nhìn vào trái và nhìn vào đời sống của những người đó, họ mới chắc chắn được rằng những người này là cơ đốc nhân. 하나님을 사랑하고 Họ yêu thương Đức Chúa Trời, 또 형제 자매들을 사랑하며 yêu thương anh chị em của mình, 복음을 위해서 수고하는 그런 모습들을 보고 và cũng việc vất vả hy sinh vì tin lành của Chúa. Khi nhìn thấy những hình ảnh đó, 교제하고 봉사하며 희생하고 헌신하는 그 생활들을 보니까 너무나도 확실하다는 거예요. khi nhìn vào cái đời sống của họ, đó là thông công với nhau, yêu thương nhau và đi rao giảng về tin lành của Chúa, họ chắc chắn một điều rằng những người này chính là cơ đốc nhân. 그래서 그 사람들을 그리스도인이라고 말했다. Vì thế nên họ mới có thể nói rằng những người này chính là cơ đốc nhân. 우리도 그리스도인이라고 말하잖아요. Chúng ta cũng nói rằng chúng ta là những cơ đốc nhân. 형제님, 자매님이라고 Chúng ta gọi anh 말합니다. chị em của chúng ta là những anh, những chị em. 근데 정말 형제이고 자매가 되셔야 됩니다. Thế nhưng chúng ta phải thực sự coi những người đó là anh, chị em thực sự của chúng ta. 그게 중요한 거잖아요. Đấy mới là điều quan trọng ạ. 네. 그걸 나는 알아요. Chúng ta biết điều đó 그리고 하나님도 아십니다. và Đức Chúa Trời cũng biết rõ điều đó. 나더러 주여 주여 하는 자마다 다 천국에 들어가지 않는다라고 말씀하셨습니다. 나더러 주여 주여 하는 자마다 다 천국에 들어가지 않는다라고 예수님이 말씀하셨습니다. 마태복음 Chúng ta cùng mở sách 7장 Ma-thi-ơ đoạn 7 ạ. (21절) Câu 21 ạ. 네, 나더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어갈 것이 아니요. Không phải bất cứ ai nói với ta lạy Chúa đều được vào vương quốc thiên đàng đâu. 자, 이 사람들은 하나님을 아는 사람일까요? 하나님을 모르는 사람일까요? Những người này là những người biết đến Đức Chúa Trời hay là những người không biết đến Đức Chúa Trời ạ? 교회를 다닌 사람일까요? 교회를 안 다닌 사람일까요? Là những người đi hội thánh hay là những người không đi hội thánh ạ? 하나님을 아는 사람입니다. Họ là những người biết đến Đức Chúa Trời 교회도 다녀요. và cũng là những người đi hội thánh. 근데 천국에 못 들어간다는 Thế nhưng 거라고 chúng ta không 말씀하십니다. thể nào lên được thiên đàng ạ. 네. 그러니까 여기서는 이 말씀은요, 안 믿는 사람은 빼는 거예요. Và 안 cái 믿는 lời nói 사람은 này, 빼고 cái lời nói này không tính đến những người chẳng tin ạ. 믿는 사람들 중에 천국에 들어가는 사람이 있고 천국에 못 들어가는 사람이 있다라고 말씀하시는 Mà 거예요. lời nói này nói rằng trong số những người tin ạ, cũng có những người được lên thiên đàng, nhưng cũng có những người không được lên thiên đàng đâu ạ. 그러므로 나는 나의 믿음을 항상 확인해 봐야 돼. Vậy thì chúng ta hãy luôn luôn phải kiểm tra lại về đức tin của chúng ta. 나는 정말
구원을 받았는가? Chúng ta đã thực sự nhận được sự cứu rỗi hay chưa? 나는 정말 그리스도인인가? Chúng ta có thực sự là những cơ đốc nhân hay không? 나는 정말 천국 갈 수 있는가? Chúng ta có thực sự được lên thiên đàng hay không? 나에게는 열매가 있는가? Và chúng ta có sinh ra trái hay không? 알잖아요. Chúng ta biết rõ điều đó. 그리고 우리는 누가 뭐 구원이다, 구원 아니다라 말할 수는 없잖아요. Và chúng ta không thể nào mà phán xét nói được rằng là cái người này đã nhận được sự cứu rỗi rồi, người này chưa nhận được sự cứu rỗi. 우리가 뭐 그분의 속을 알 수가 없습니다. 볼 수가 없잖아요. Bởi vì chúng ta không thể nào biết được tấm lòng bên trong thực sự người đó. 근데 우리는 어떻게 알아요? Thế nhưng làm thế nào chúng ta thể biết được ạ? 우리도 그 열매를 보고 아는 겁니다. Chúng ta chỉ cần nhìn vào trái của người đó thôi. 그분이 Chúng ta thể 말씀하시는 biết. 거, Chúng ta nghe những lời người đó nói. 행동하는 거, Chúng ta nhìn vào những hành động người đó 그 làm. 생활하는 것들을 보면서 아 정말 이분은 구원 확실하구나, 구원 받으신 분이구나라는 것을 알게 Và 되잖아요. khi nhìn vào đời sống của họ thì chúng ta thể biết được rõ rằng người đó đã thực sự nhận được sự cứu rỗi hay là chưa. 골로새서 Chúng ta cùng mở sách Cô-lô-se ạ. 1장 Tập 1 ạ. (6절입니다) Tập 1 câu 6 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 이 복음이 이미 너희에게 이름에 너희가 듣고 참으로 하나님의 은혜를 깨달은 날부터 너희 중에서와 같이 또한 온 천하에서도 열매를 맺어 자라는도다. 자, 여기에 하나님의 은혜를 깨달은 날이 있다라고 기록하고 있습니다. Ở đây có nói về ngày mà chúng ta nhận biết đến tình yêu thương ân huệ của Đức Chúa Trời. 너희가 듣고 하나님 참으로 하나님의 은혜를 깨달은 날이라고 말씀하십니다. Từ ngày anh em đã nghe và hiểu ân điển thực sự của Đức Chúa Trời. 예, 로마서 10장 17절. Trong sách Roma đoạn 10 câu 17 ạ. 그러므로 믿음은 들음에서 나며 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암느니라라고 말씀하십니다. Bởi đức tin và từ việc lắng nghe mà anh em nhận được sự cứu rỗi. 그리스도의 말씀을 들으면 Nếu như chúng ta nghe về lời của Đấng Christ, 그 말씀을 예수님을 믿으면 하나님의 은혜를 깨닫게 되잖아요. nếu như chúng ta lắng nghe về lời của Đấng Christ, chúng ta tin vào lời của Đấng Christ thì chúng ta sẽ nhận biết đến ân huệ của Đức Chúa Trời. 하나님의 은혜를 깨달은 날이 구원받은 날입니다. Ngày chúng ta nhận biết đến huệ của Đức Chúa Trời chính là ngày chúng ta nhận được sự cứu rỗi. 그리스도인이 되는 날입니다. Đó là ngày mà chúng ta trở thành cơ đốc nhân. 예수님을 아는 날, Ngày chúng ta biết Đức Chúa Giêsu, 예수님을 믿는 날이잖아요. ngày chúng ta tin Đức Chúa Giêsu. 이 날이 나의 크리스마스입니다. Và ngày này chính là ngày Giáng sinh của chúng ta. 이 날은 기쁜 날입니다. Ngày này là ngày vui mừng, ngày vui vẻ, 기쁜 날입니다. ngày vui vẻ ạ. 여기까지. Tôi chỉ hát được như thế thôi ạ. 요한복음 Chúng ta cùng mở sách Giăng ạ. 5장 Sách Giăng đoạn 5 ạ. 25절입니다. Sách Giăng đoạn 5 câu 25. 25절. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 진실로 진실로 내게 이르노니 죽은 자들이 하나님의 아들의 음성을 들을 때가 오나니 곧 이때라. 듣는 자는 살아나리라. 자, 듣는 자는 살아나리라. Những người nghe sẽ sống ạ. 들으면 영혼이 살아납니다. Và những người nghe thì linh hồn họ sẽ được sống. 정말 구원의 말씀을 들으면 Nếu như chúng ta thực sự được nghe về lời nói của sự cứu rỗi, 이 책을 다 읽어야 구원받는 게 아닙니다. không phải chúng ta cứ đọc hết cuốn kinh thánh này là chúng ta được nhận sự cứu rỗi đâu ạ. 하나님을 알 수 있는 말씀이 있고 또 구원받을 수 있는 말씀이 있습니다. Có lời nói khiến chúng ta nhận biết đến Đức Chúa Trời và cũng có những lời nói khiến chúng ta nhận được sự cứu 예수님의 rỗi. 말씀을 들으면 우리의 영혼이 살아납니다. Nếu như chúng ta nghe về lời của Đức Chúa Giêsu thì linh hồn của chúng ta sẽ được sống lại. 곧 이때라. Cốt ý thế nào? 지금이다. Chính là bây giờ ạ. 예, 이 하나님의 아들의 음성을 들을 때가 지금이에요. Chính là bây giờ là thời điểm mà chúng ta hãy nghe đến âm thanh của con Đức Chúa Trời. 여러분 들으셔야 됩니다. Các bạn hãy phải nghe ạ. 그리고 나의 크리스마스가 정말 있어야 됩니다. Và chúng ta cũng cần phải thực sự có ngày Giáng sinh của chúng ta. 고린도 후서 Chúng ta cùng mở sách Cô-rinh-tô 2 ạ. (1절입니다) Cô-rinh-tô 2 đoạn 1 ạ. 1절, 2절. Đoạn 1
câu 2 ạ. 우리 함께 읽겠습니다. Câu 1절, 2절. câu 1 câu 2 chúng ta cùng đọc ạ. 예. Phaolô 우리가 bởi 아, 잠깐만요. 고린도 후서 6장. Cô-rin-tô 2 đoạn 6 em xin lỗi ạ. Cô-rin-tô 2 đoạn 6 ạ. Câu 1 câu 2. 고린도 후서 6장입니다. Cô-rin-tô 2 đoạn 6 ạ. 1절, 2절. Câu 1 câu 2 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 우리가 하나님과 함께 일하는 자로서 너희를 권하노니 하나님의 은혜를 헛되이 받지 말라. 가라사대 내가 은혜 베풀 때에 너희를 듣고 구원의 날에 너를 도왔다 하셨으니 보라 지금은 은혜 받을 만한 때요 보라 지금은 구원의 날이로다. 네. 보라 지금은 은혜 받을 만한 때요 보라 지금은 구원의 날이로다. Kìa hiện nay là thì thuận tiện, kìa hiện nay là ngày cứu rỗi. 그리고 1절에 하나님의 은혜를 헛되이 받지 말라라고 말씀하십니다. Và trong câu 1 thì có nói rằng chúng tôi này xin anh em đừng nhận ân điển của Ngài một cách 이 vô ích. 말은 구원받아라 라는 말씀입니다. Lời nói này mang theo nghĩa đó là 하나님은 나에게 은혜를 주십니다. chúng ta hãy nhận sự cứu rỗi. Đức Trời ban ân huệ của người chúng ta. 시편 85편 12절에 보면 하나님은 날마다 나에게 좋은 것을 주신다라고 말씀하십니다. Trong sách Thi Thiên đoạn 85 câu 12 thì Chúa có nói rằng hàng ngày Chúa ban chúng ta những thứ tốt. 이 구원의 은혜를 주시는데 정말 받아라라고 말씀하시는 거예요. Đức Trời ban chúng ta ân huệ, đó chính là sự cứu rỗi và chúng ta hãy thực sự đón nhận nó. 돌아오셔야 됩니다. Chúng ta cần phải quay đầu quay trở lại. 네, 지금이 구원의 날입니다. Đây hiện nay chính là ngày cứu rỗi. 이 은혜 받을 시간이 끝나면 구원받을 수가 없어요. Nếu như thời gian để chúng ta nhận được sự cứu rỗi kết thúc thì bây giờ chúng ta sẽ không thể nào nhận được sự cứu rỗi được nữa. 자, 예수님이 오셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã đến thế gian ạ. 그리고 예수님이 부활하셨습니다. Và sau đó người đã tái sinh. 그리고 예수님은 다시 오십니다. Rồi người sẽ quay trở lại, sẽ giáng lâm. 예수 그리스도의 나심이 이러하니라라는 이 말씀이 사실이라면 예수님은 다시 오시는 거예요. Nếu như lời nói rằng Chúa Giáng sinh, ngày Chúa Giáng sinh là sự thật ạ, thì ngày Chúa giáng lâm cũng sẽ là sự thật. 예수님이 죄인을 구원하러 오셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã đến thế gian để cứu vớt những tội nhân. 그리고 나를 위해서 십자가에서 죽으시고 피를 흘리셨습니다. Và Chúa đã vì chúng ta mà phải đổ huyết và chết ở trên thập tự giá. 그리고 예수님은 성경대로 사흘 만에 다시 살아나셨습니다. Và theo như kinh thánh ghi chép thì Chúa đã sống lại sau 3 ngày. 그게 사실이라면 Nếu như đó là sự thật 예수님은 다시 오십니다. thì Chúa chắc chắn cũng sẽ giáng lâm mà quay trở lại. 근데 예수님 오시는 징조는 다 이루어졌어요. Và mọi dấu hiệu cho thấy rằng Chúa đến thế gian này đã xuất hiện hết rồi. 네, 예수님이 말씀 그 마태복음 24장 그 4절 예수님이 말씀하셨습니다. Trong sách Matthew đoạn 25 câu 4 thì có nói ạ. 네, 너희를 미혹하는 사람들을 조심해라. Hãy cẩn thận những kẻ sẽ cám dỗ các con. 나는 그리스도라고 말하는 사람들이 많이 있을 것이다. Sẽ có những kẻ giả xuất hiện nói rằng ta chính là Đấng Christ. 네, 그리고 민족이 민족을 대적하여 난리와 난리의 소문을 듣는 것이다. Và các con sẽ nghe về chiến tranh và tin đồn về chiến tranh. 정말 난리가 얼마나 많습니까? Và ở thời đại của chúng ta có biết bao nhiêu điều loạn lạc. 요즘에는 이상한 일들이 많이 Ở thời 일어나죠. đại của chúng ta có rất nhiều điều kỳ lạ xảy ra. 얼마 전에 한국에서요 큰 불이 일어났습니다. Không lâu trước đây thì bên Hàn Quốc đã xảy ra một trận hỏa hoạn lớn ạ. 그래서 29명이 죽었습니다. Và đã khiến cho 29 người phải tử vong ạ. 네. 그리고 미국에서 큰 그 불이 일어났잖아요. Và ở bên Mỹ ạ, cũng đã xảy ra hỏa hoạn lớn ạ. 뉴스에서 보잖아요. Chúng ta xem tin tức của chúng ta thấy 난리의 소문을 날마다 듣고 있습니다. hàng ngày chúng ta được nghe về tin đồn của hỏa nạn. 한쪽에서는 비가 너무 많이 오고 Một nơi thì có quá nhiều mưa đến, 한쪽에서는 비가 너무 눈이 너무 많이 오고 hay là một nơi thì lại có quá nhiều tuyết đến. 한 나라에서는 물이 없어서 걱정이고 Có nước thì đang lo lắng về việc là không có nước để uống. 날이 점점 더 더워지고 있고 Bởi vì thời tiết, khí hậu của chúng ta đang ngày trở nên nóng lên. 이상한 일들이 많이 생기잖아요. Và những việc kỳ lạ ngày để diễn ra. 동성애가 있고 Rồi có cả đồng tính nữa. 동성 결혼이 옳다라고 말하고 있고 Và người ta còn công nhận rằng việc kết hôn đồng giới là đúng đắn. 음란죄와 살인죄들이 많아지고 있습니다. Và thời đại của chúng ta tội gian dâm và tội giết người đang dần gia tăng. 하나님을 생각하지 않습니다. Họ không suy nghĩ đến Đức Trời. 그리고 자기를 사랑하고 돈을 사랑합니다. Và chỉ yêu thương bản thân mình cũng như là yêu thương tiền bạc. 쾌락을 즐거워하고 Họ chỉ vui mừng ở trong những sự khoái lạc. 이 말씀에 대한 관심은 전혀 없습니다. Và tuyệt đối không có sự quan tâm đối với lời của Chúa. 그래서 예수님 말씀하셨잖아요. Vì thế nên Chúa Giêsu đã nói ạ. 마태복음 5장 40 아니 요한복음 5장 40절
Ở trong sách Răng đoạn 5 câu 40, 너희가 이 영생 얻기 위하여 내게 오기를 원치 아니하는도다. ta mong muốn rằng các con hãy đến với ta và đón nhận sự sống đời đời. 크리스마스의 진짜 의미를 모르는 거예요. Những người đó không biết được ngày Giáng sinh, ý nghĩa thực sự của ngày Giáng sinh là gì. 자, 우리는 생각해야 됩니다. Chúng ta cần phải suy nghĩ ạ. 그리고 이제 민족이 민족을, 나라가 나라를 대적하여 일어나고, Dân này nổi lên chống nghịch lại với dân kia, nước này nổi lên chống nghịch lại với nước kia. 전쟁과 테러가 얼마나 많습니까? Và ở thời đại của chúng ta, chiến tranh xảy ra biết bao nhiêu. 많은 사람들이 죽고 있잖아요. Có rất nhiều người đang chết. 과거에 한국에서도 전쟁이 있었고, 여기 베트남에서도 전쟁이 있었잖아요. Ở trong quá khứ, bên Hàn Quốc hay bên Việt Nam của chúng ta cũng đã từng xảy ra rất nhiều chiến tranh. 근데 지금은 곳곳마다 세계적으로 많은 그런 전쟁들이, 테러들이 일어나고 있습니다. Thế nhưng ở thời đại của chúng ta bây giờ đang có rất nhiều cuộc chiến tranh, đó là cuộc chiến tranh nội bộ trong nước, khủng bố. 처처의 기근과 지진이 있으리니 Sẽ có động đất và đói kém xảy ra. 배고파서 굶어 죽는 사람들이 많습니다. Có rất nhiều người đang chết vì đói kém. 네. 우리는 먹고 이거 뺀이라고 이렇게 힘들어 하잖아요. Chúng ta được ăn nhiều đến mức mà chúng ta đang vất vả vì việc là làm thế nào để có thể giảm cân. 근데 이 한 끼 먹기도 힘든 사람들이 많습니다. Thế nhưng cũng có rất nhiều người đang chết vì đói, vì việc một bữa cũng không được ăn. 북한 사람들이요 지금 많이 넘어오고 있어요. Và ở những người ở nước Triều Tiên bây giờ cũng đang trốn rất là nhiều. 너무 먹고 살기 힘드니까 Bởi vì sống ở nước 목숨을 họ, 걸고 넘어오는 겁니다. bởi vì sống ở nước họ quá khó khăn, không có thứ để ăn, thế nên họ đang trốn khỏi đất nước của họ. 네. 그런 것들을 우리가 뉴스로 많이 보잖아요. Chúng ta được xem rất nhiều tin tức đó thông qua thời sự. 그리고 지진이 있다. Và có cả động đất. 큰 지진들이 일어나고 있잖아요. Và ở thời đại chúng ta đang có rất nhiều trận động đất lớn xảy ra. 죄악이 많으면 땅이 갈라진다라고 말씀하셨습니다. Ở trong kinh thánh có ghi chép rằng nếu như tội ác gia tăng thì đất sẽ bị tách ra. 앞으로는 큰 지진이 더 많이 일어날 겁니다. Và sau này sẽ còn có nhiều trận động đất lớn hơn nữa xảy ra cơ ạ. 그리고 요한복음 13장 16절. 죄송합니다. 요한계시록 13장 16절. Và trong sách Khải Huyền đoạn 13 câu 16 그 오른손이나 이마에 표를 받는다라고 말씀하셨잖아요. thì có nói rằng ở thời kỳ cuối cùng những người đó sẽ bị đóng dấu ở trên tay phải và ở trên trán. 근데 그게 다 기술적으로 준비되어 있잖아요. Thế nhưng mọi thứ đang được chuẩn bị đến thời kỳ đó rồi. 지금요 돈이 없어지고 있습니다. Bây giờ thời đại của chúng ta tiền bạc đang dần dần biến mất, người ta không cần sử dụng đến tiền nữa. 그리고 직원이 없는 가게가 생기고 있어요. Và có rất nhiều cửa hàng không có nhân viên. 이제는 그 표를 이제 지금은 이제 그러잖아요. 그냥 이렇게 들어가서 물건을 사가지고 나오면 됩니다. Ở thời đại của chúng ta thì có 들고 nhiều cửa 나오면 hàng. 돼요, 그냥. Ở thời đại của chúng ta có nhiều cửa hàng mà khách hàng chỉ cần đến lấy sản phẩm sau đó mang về. 네. 여기서도 지금 뭐 삼성페이 그런 전자화폐가 이렇게 사용이 되고 있잖아요. Hay là ở Việt Nam của chúng ta bây giờ cũng đang quảng cáo về công nghệ mới của hãng Samsung đúng không ạ? Tức là họ chỉ cần sử dụng cái con chip ở trong điện thoại thôi là có thể thanh toán được ạ. 광고를 하고 있습니다. Bây giờ người ta đang quảng cáo cái đấy 물론 ạ. 아직은 그게 이제 많이 사용하진 않지만 이제 그렇게 되고 있어요, 기술적으로. Đương nhiên thì bây giờ người ta vẫn đang chưa sử dụng nhiều đó ạ. Thế nhưng mọi kỹ thuật đang dần dần được tiến đến rồi ạ. 이제 전자화폐들이 더욱 많아질 겁니다. 전자화폐. 예. 그러니까 현금이 아닌 다른 화폐들이 많이 사용이 됩니다. Bây giờ ở thời đại của chúng ta, người ta sử dụng tiền bạc thông qua máy móc chứ không phải là tiền giấy nữa. 한국에서는 요즘에 비트코인이 이렇게 많이 이렇게 문제가 되고 있잖아요. 예, 아니 그건 통역 안 해도 됩니다. 예. 네, 그래서 이제 그런 일들이 정말 이 역사가 성경대로 그대로 이루어지고 있다는 겁니다. Và khi mà nhìn vào những việc đấy thì chúng ta phải biết được rằng thời đại của chúng ta đang được diễn ra giống những điều được ghi chép ở trong Kinh Thánh. 얼마 전에는 예루살렘을 이스라엘의 수도라고 말을 했잖아요. Không lâu trước đây thì tổng thống của Mỹ có công nhận Jerusalem chính là thủ đô của Israel. 이제 그 모든 과정들이 이제 7년 환란을 준비하고 기다리고 있습니다. Và bây giờ mọi điều để xảy ra trên thế giới đó là những cái quá trình để chuẩn bị cho 7 năm hoạn nạn diễn ra. 예. 아랍과 이스라엘이
예, 이제 우리 사이좋게 지내자라고 약속을 할 겁니다. Và sau đấy Ả Rập cũng như là Israel ạ, họ sẽ ký hiệp ước với nhau là chúng ta hãy luôn luôn hòa thuận với nhau. Hiệp ước hòa bình ạ. 그 전 3년 반 동안 거짓 평화가 이루어지죠. Và sẽ có khoảng là 3 năm rưỡi đó là hòa bình giả dối sẽ diễn ra. 근데 지금 정치, 경제, 군사적으로 보면 정말 이 성경대로 이렇게 막 이렇게 진행되고 있는 것을 볼 수 있습니다. Bây giờ chúng ta hãy nhìn vào chính trị, kinh tế hay là quân đội ở trên thế giới, có thể thấy được rằng là mọi điều đang được diễn ra giống những điều được ghi chép ở trong Kinh Thánh. 아마겟돈 전쟁, 그 마지막 전쟁을 위해서요 서로 나라들이 연결되고 있습니다. Và để cái cuộc chiến tranh cuối cùng, cuộc chiến tranh ở Hamagedon xảy ra, thì toàn bộ có rất nhiều nước khác nhau, họ đang liên kết lại với nhau. 예, 물론 이런 내용을 자세히 말씀드리긴 시간은 없는데 정말 이런 것들을 들어보면 정말 너무나도 놀랍고 우리는 준비를 해야 됩니다. Đương nhiên còn có nhiều việc khác nữa, thế nhưng tôi không thể nào chia sẻ hết được cho mọi người. Thực sự khi chúng ta nhìn vào những điều được xảy ra ở trên thế gian bây giờ, chúng ta thấy được rằng mọi điều đang được xảy ra giống những điều được ghi chép ở trong Kinh Thánh. 네. 예루살렘의 제3의 성전, 세 번째 성전이 지어질 것들이 다 준비되어 있잖아요. Hay là ở Jerusalem, người ta đang chuẩn bị để xây cái thành thứ ba. 랍비, 이스라엘 사람이 미국 대통령에게 그 성전을 지어달라고 요청을 했습니다. Ở Israel, người ta đã yêu cầu tổng thống của Mỹ đó là giúp đỡ họ để có thể xây thành ở Jerusalem. 이 모든 일이 하나, 둘씩 다 이루어지고 있어요. Và mọi điều này chứng tỏ rằng từng điều một đang được diễn ra giống những điều được ghi 이제 chép ở trong Kinh 우리는 Thánh. 얼마 남지 않았습니다. Bây giờ thời gian của chúng ta không còn lâu nữa đâu ạ. 어느 순간 이 날이 올 겁니다. Và một ngày nào đó, có một khoảnh khắc nào đó thì cái ngày như thế này sẽ đến ạ. 영상에서 보셨죠? Chúng ta được xem thông qua video ở trong đợt truyền giảng đúng không ạ? 제가 갑자기 없어질지도 몰라요. Có thể đột nhiên tôi sẽ không có ở đây nữa. 그날은 분명히 올 겁니다. Ngày đó chắc chắn rằng sẽ đến ạ. 근데 그게 얼마 남지 않았습니다. Thế nhưng thực sự nó sẽ không còn lâu nữa đâu ạ. 다만 이제 우리는 기도하잖아요. 정말 예수님 조금만 늦게 오세요. Chỉ có một điều đó là chúng ta đang cầu nguyện như thế nào ạ? Chúa ơi, nguyện xin Chúa hãy đến muộn một chút thôi. 아직 우리 엄마가 구원받지 않았습니다. Bởi vì mẹ của con vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi. 우리 가족이 아직 구원받지 않았습니다. Hay là gia đình của con vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi. 아직 우리가 해야 될 일이 너무나도 많습니다. Và vẫn còn có rất nhiều việc mà con phải làm. 저도 기도하고 있습니다. Tôi cũng đang cầu nguyện ạ. 물론 제가 기도한다고 예수님이 오실 시간이 바뀌지는 않겠죠. Đương nhiên thì không chỉ mình tôi cầu nguyện mà khiến cho thời gian Đức Chúa Giêsu đến bị thay đổi. 근데 우리가 다 기도한다면 Thế nhưng nếu như tất cả chúng ta cùng cầu nguyện thì có thể bị thay đổi, được thay đổi ạ. 나의 부모님, Bố mẹ của chúng ta, 나의 아이들, anh em, con cái của chúng ta, 나의 가족들, gia đình của chúng ta, 나의 친구들, bạn bè của 나의 chúng ta, 친척들, họ hàng của chúng ta, 나의 사랑하는 사람들, những người chúng ta yêu thương, 내가 알고 있는 사람들, những người chúng ta quen biết, 나와 가까이 있는 사람들, những người gần gũi đối với chúng ta, 내 옆에 있는 사람들, 그 사람들을 정말 생각해 보세요. những người bên cạnh chúng ta hãy thực sự suy nghĩ cho những người đó. 예수님 오시면 이제 끝나는 겁니다. Bởi vì nếu như Đức Chúa Giêsu đến thế gian này thì mọi sự sẽ kết thúc. 구원의 날이 이제 끝나는 거예요. Ngày cứu rỗi cũng sẽ kết thúc ạ. 그 로마서 Chúng ta cùng mở sách Roma 11장 đoạn 11 ạ, 25절입니다. câu 25 ạ. 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 형제들아 너희가 스스로 지있다함을 명쾌히 하여 이 비밀을 너희가 모르기를 내가 원치 아니하노니 이 비밀은 이방인의 충만한 수가 들어오기까지 이스라엘에 더러는 완악하게 된 것이라. 네. 여기 보면은요 이방인의 충만한 수가 있다라고 기록하고 있습니다. Và chúng ta cùng xem ở đây thì có câu nói đó là số dân ngoại gia nhập đầy đủ. 자, 이스라엘이 예수님을 십자가에 못 박았습니다. 이스라엘이 예수님을 십자가에 못 박았습니다. Những người Israel đã khiến cho Đức Chúa Giêsu phải bị đóng đinh ở trên thập tự giá. 그래서 이스라엘에게 주어진 이스라엘이 이방인에게 넘어온 거예요. Bởi vì những người Israel đã khiến cho Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh ở trên thập tự giá. Thế nên sự cứu rỗi của Đức Chúa Giêsu dành cho dân Israel bây giờ được chuyển sang cho dân ngoại. 이스라엘이
완악하다라고 말씀하시잖아요. Ở trong này có nói rằng là dân Israel là một dân cứng lòng. 근데 이제 이방인들이 구원받을 수 있는 그 수가 있습니다. Thế nhưng số lượng những dân ngoại nhận được sự cứu rỗi là có số lượng ạ. 그 수가 딱 이제 차면 예수님은 오시는 거예요. Và cái số lượng đó được lấp đầy ạ. Số lượng đó đến đúng cái số lượng đó 근데 이제는 thì Đức Chúa Giêsu sẽ quay trở lại thế gian này. 근데 지금은 이제 반대가 되잖아요. Thế nhưng bây giờ đang phản đối ạ. 이스라엘이 점점 회복되고 있습니다. Dân sự Israel đang dần dần được khôi phục. 이스라엘은 1948년 5월 14일 독립했습니다. Đất nước Israel được độc lập vào năm 1948. 그리고 가나안 땅이 에덴 동산 같이 되었습니다. Và vùng đất Canaan bây giờ lại trở thành một vùng đất màu mỡ giống như vườn Eden. 그리고 그들은 강국이 되고 돈이 가장 많은 나라가 되었습니다. Và đất nước Israel đã trở thành một đất nước cường quốc một đất nước hùng mạnh với có nhiều tiền bạc. 성경대로. Giống như những cái điều được ghi chép kinh thánh, được ghi chép vào trong kinh thánh. 네. 지금 그 유명한 회사들은 다 유대인들 거예요. Bây giờ chúng ta nhìn vào thế giới thì toàn bộ những công ty nổi tiếng đều là của người Do Thái. 우리 교회당 올라오기 전에 그 1층에 지층에 스타벅스 있잖아요. Hay là trước khi mà chúng ta đi lên tầng 18 hội thánh của chúng ta thì ở dưới tầng G có quán cà phê Starbucks của người Do Thái ạ. 그 유명한 회사죠. Đấy là một công ty nổi tiếng 근데 đúng không ạ? 유대인 거예요. Và nó là của người Do Thái. 돈을 막 긁어 모읍니다. Và họ cứ kéo tiền về thôi. 스타벅스 가면 얼마나 사람들이 많습니까? Bởi vì nếu như cứ mở quán cà phê Starbucks là có 그 rất nhiều người 비싼 đến. 차를 돈 주고 마셔요. Và người ta vẫn cứ bỏ ra nhiều tiền để có thể uống được cốc cà phê ở đó. 그 돈이 어디 가겠습니까? Và những cái số tiền đó sẽ đi về đâu? 다 유대인들에게 가는 거. Đương nhiên là tất cả sẽ được chuyển sang cho người Do Thái ạ. 뭐 정치, 경제, 문화, 방송, 언론 다 유대인들이 잡고 있습니다. Hay là chính trị, kinh tế, văn hóa hay là truyền hình ở trên thế giới của chúng ta hầu hết đều là do người Do Thái nắm giữ. 이스라엘이 회복이 되고 있어요. Và bây giờ thời đại của chúng ta, dân Israel, đất nước Israel đang được khôi phục. 그러면 이스라엘이 언제 완전히 회복이 될까요? Và dân Israel, đất nước Israel sẽ được khôi phục hoàn toàn khi nào? 14만 4천 명이 구원받은 그날이 이스라엘의 완전한 회복입니다. Đó có khoảng khi 14만 4천 명. có khoảng 144 người. 예, 전 3년 반 동안 이스라엘 사람만 유대인만 14만 4천 명이 구원을 받잖아요. Trong vòng khoảng hơn 1.000 năm thì chỉ có khoảng 144 người Israel nhận được sự cứu rỗi. 그 시간은 유대인들을 위한 시간입니다. Và cái thời gian mà Chúa ban cho như vậy là thời gian dành riêng cho những người Do Thái. 우리는 아닙니다. Không phải là dành cho chúng ta nữa. 이방인은 한 사람도 구원받을 수 없습니다. Bởi vì ở trong 1.000 năm đó thì những người những người ngoại bang không có một người nào là nhận được sự cứu 그러니까 rỗi. 예수님이 오시기 전까지 다 구원을 받아야 돼요. Vì thế nên là những người ngoại bang như chúng ta phải nhận sự cứu rỗi trước khi mà Đức Chúa Giêsu đến thế gian này. 예, 이방인의 충만한 수가 차는 그 시간까지. Cho đến cái thời gian đó là dân ngoại được cứu rỗi. 그런데 그 모든 일들이 성경대로 다 이루어지고 있다는 겁니다. Và mọi điều xảy ra trên thế gian này sẽ được diễn ra giống như những điều được ghi chép ở trong Kinh Thánh. 근데 우리는 얼마 남지 않았습니다. Thời gian của chúng ta không còn nhiều nữa đâu ạ. 마지막의 마지막입니다. Chúng ta đang sống ở trong thời kỳ cuối cùng của sự cuối cùng. 우리가 이방인의 충만한 수에 들어가는 것이 무엇일까요? Và số dân ngoại gia nhập đầy đủ nói về cái gì ạ? 예수님이 내 마음속에 태어나신 것입니다. Đức Chúa Giêsu sẽ đi sinh ra ở trong tấm lòng của chúng ta. 내가 이방인의 충만한 수에 들어가는 것이 나의 크리스마스인 거예요. Ngày mà chúng ta được vào trong số dân ngoại gia nhập đầy đủ này thì ngày đó là ngày Giáng sinh của chúng ta. 예수님이 태어나신 일이 중요한 거잖아요. Bởi vì việc Đức Chúa Giêsu được sinh ra là việc quan trọng. 그처럼 하나님의 은혜를 깨달은 날이 중요한 겁니다. Cũng giống như vậy, việc chúng ta đón nhận được ân huệ, nhận biết đến ân huệ của Đức Chúa Trời là ngày quan trọng đối với chúng ta. 우리는 이 날이 분명하게 있어야 됩니다. Và chúng ta phải rõ ràng có ngày này cho chúng ta. 내가 하나님의 은혜를 깨달은 날이 있어야 돼요. Chúng ta phải có cái ngày mình nhận được ân huệ của Chúa. 그래서 우리는 나는 언제 널 며칠 날 구원 받았습니다라고 말하잖아요. Vì thế nên khi làm chứng, các anh chị em của chúng ta thường nói rằng tôi nhận được sự cứu rỗi vào ngày nào, năm nào.
어떤 분은 시간까지 말합니다. Có người còn nói cả thời gian nữa cơ ạ. 그러나 날짜는 모를 수 있습니다. Thế nhưng chúng ta có thể không biết ngày. 예, 어렸을 때 구원받으신 분들은 이제 그 날짜를 모를 이제 분들도 있잖아요. Bởi vì những người nhận được sự cứu rỗi từ khi còn bé, những em bé thì khi còn bé không thể nhớ được ngày mình nhận sự cứu rỗi là ngày nào. 날짜는 몰라도 돼요. Không cần nhớ ngày cũng được. 근데 분명하게 그날은 있어야 됩니다. Thế nhưng rõ ràng chúng ta cần phải có ngày đó. 예수님도 태어나신 날은 있잖아요. Bởi vì có ngày Đức Chúa Giêsu được sinh ra. 근데 그 날은 기록되어 있지 않았잖아요. Thế nhưng ngày này lại không được ghi chép ở trong Kinh Thánh. 하나님의 은혜 깨닫는 날. Mà ngày Giáng sinh đó là ngày chúng ta nhận biết đến ân huệ của Đức Chúa Trời. 정말 내 마음속에 예수님이 태어나는 날. Ngày mà Đức Chúa Giêsu thực sự được sinh ra ở trong tấm lòng của chúng ta. 그리고 그 예수님의 죽음과 부활을 믿는 날. Ngày mà chúng ta tin vào sự chết cũng như sự tái sinh của Đức Chúa Giêsu. 예, 그 날이 분명하게 있어야 됩니다. Chúng ta chắc chắn phải có ngày đó cho mình. 그래서 나는 나의 믿음을 항상 생각하고 확인해 봐야 돼. Vì thế nên chúng ta luôn luôn phải suy nghĩ và tra xét về đức tin của chúng ta. 다시 마태복음 1장 18절입니다. Chúng ta cùng mở lại sách Matthew đoạn 1 câu 18 ạ. 자, 마태복음 1장 Matthew đoạn 1 câu 18 ạ. 18절. 자, 예수 그리스도의 나심은 이러하니라. Sự giáng sinh của Đức Chúa Giêsu đã xảy ra. 예수님은 태어나셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã được sinh ra 그리고 성령으로 잉태된 것이 나타났더니 và Chúa đã được mang thai bởi Đức Thánh Linh. 예수님은 성령으로 태어나셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã được sinh ra bởi Đức Thánh Linh. 네, 그래서 우리는 예수님을 생각하고 정말 기념하는 시간을 가져야 됩니다. Vì thế nên mong rằng chúng ta hãy suy nghĩ đến ngày mà Đức Chúa Giêsu đến với tấm lòng của chúng ta để chúng ta coi ngày đó là ngày kỷ niệm. 네, 예수님이 태어나신 날은 기록되어 있지 않지만 예수님이 죽으신 날과 예수님이 부활하신 날은 이렇게 기록하고 있잖아요. Cho dù ngày Đức Chúa Giêsu được sinh ra không được ghi chép lại ở trong Kinh Thánh, thế nhưng ngày Chúa mất và ngày Chúa tái sinh đã được ghi chép lại. 자, 마태복음 27장. Chúng ta cùng mở sách Matthew đoạn 27 ạ. Câu 15 ạ. 네, 제가 읽어드리겠습니다. Mục sư sẽ đọc ạ. 자, 15절. 명절을 당하면 총독이 무리의 소원대로 제수 하나를 놓아주는 전례가 있더니. Theo thông lệ, cứ vào dịp lễ, tổng đốc ân xá cho một tù nhân theo ý dân muốn. 네, 지금은 예수님이 빌라도 총독에게 재판을 받고 있는 겁니다. Đây chính là thời điểm mà Đức Chúa Giêsu đang bị tổng đốc Phi-lát người ta phán xét. 근데 명절이 되면 제수 하나를 낳아주는 일이 있다. Thế nhưng ở trong thời kỳ này, cứ vào dịp lễ thì tổng đốc người ta sẽ ân xá cho một tù nhân. 빌라도가 말을 하는 거예요. Và Phi-lát thì nói ạ, 내가 너를 낳아줄 수 있다. ta có thể tha cho ngươi. 예. 근데 이 명절이 언제입니까? Thế nhưng ngày lễ này là ngày nào ạ? 언제예요? Ngày lễ này là khi nào ạ? 예수님 언제 돌아가셨습니까? Đức Chúa Giêsu đã mất khi nào ạ? 요한복음 Chúng ta cùng mở sách Giăng ạ, 18장. đoạn 18. Câu 39 ạ. 6월절이면 내가 너희에게 한 사람을 놓아주는 전례가 있으니 그러면 너희는 내가 유대인의 왕을 너희에게 놓아주기를 원하느냐 하니. Nhưng theo thông lệ của các ngươi, cứ đến lễ vượt qua thì ta sẽ tha cho các ngươi một tên tù. Vậy các ngươi có muốn ta tha cho vua dân Do Thái cho các ngươi hay không? 네, 6월절입니다. Đó chính là lễ vượt qua. 그래서 그 모세와 200만 명의 사람들이 애굽에 나올 때도 6월절 날 어린 양을 잡아서 먹었잖아요. Vì thế nên là
khi mà Môi-se dẫn dắt 2 triệu người Israel ra khỏi Ai Cập thì trong quá trình sống ở hoang mạc thì đến ngày lễ vượt qua họ đã bắt chiên để ăn ạ. 네. 그리고 마태복음 28장 Hay là sách Ma-thi-ơ đoạn 28 ạ. 1절입니다. Câu 1 ạ. 일절 안식일이 다하여 가고 안식 후 첫날이 되려는 미명에 막달라 마리아와 다른 마리아가 무덤을 보려고 왔더니 Sau ngày Sa-bát, lúc rạng sáng ngày thứ nhất trong tuần lễ, Mary Magdalene và Mary khác đến thăm mộ. 예, 예수님은 안식 후 첫날에 부활하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã sống lại vào lúc rạng sáng sau ngày Sa-bát. 마태복음, 마가복음, 누가복음, 요한복음에 기록되어 있잖아요. Nó được ghi chép trong sách Ma-thi-ơ, Luca, Giăng. 자, 그리고 자, 고린도전서 15장 Chúng ta cùng mở sách 3절입니다. Cô-linh-tô nhất đoạn 3. 삼절 4절입니다. Câu 3, câu 4 ạ. 고린도전서 15장입니다. Sách Cô-linh-tô nhất đoạn 15 ạ. Câu 3, câu 4. 3절 4절 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu 3, câu 4 ạ. 내가 받은 것을 먼저 너희에게 전하였노니 이는 성경대로 그리스도께서 우리 죄를 위하여 죽으시고 장사 지낸 바 되었다가 성경대로 사흘 만에 다시 살아나다. 네, 예수님은 우리 죄를 위해서 성경대로 죽으셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã chết vì tội lỗi của chúng ta theo những điều Kinh Thánh được ghi chép. 그리고 예수님은 무덤에 장사되었습니다. 무덤에서 있었습니다. Và Đức Chúa Giêsu đã bị chôn ạ. 그리고 예수님은 성경대로 사흘 만에 다시 Rồi 살아나셨습니다. Chúa đã sống lại sau vào 3 ngày. 성경은 예수님의 탄생과 죽음과 부활을 정확하게 말씀하고 있습니다. Trong Kinh Thánh có ghi chép một cách chính xác về ngày Chúa được giáng sinh, ngày Chúa bị chết và ngày Chúa được tái sinh lại. 여기서 중요한 것이 무엇일까요? Và ở đây điều quan trọng là cái gì ạ? 예수 그리스도의 나심은 이러하니라. 이 말씀을 사실대로 받아들이는 그 믿음이 중요한 겁니다. Điều quan trọng ở đây đó là chúng ta đón nhận rằng Chúa Giêsu đã được sinh ra, ngày Chúa giáng sinh đã xảy ra, chúng ta tin vào điều đó. 그리고 우리 죄를 위하여 죽으시고 성경대로 사흘 만에 다시 살아났다. 이 사실을 믿는 것이 중요한 겁니다. Và điều quan trọng ở đây cũng chính là việc chúng ta tin vào sự thật rằng Chúa đã vì tội lỗi của chúng ta mà phải chết và sau đó Chúa đã sống lại. 이걸 알고 예수님을 받아들인 그 사람은 정말 그날이 예수님을 찬양하는 크리스마스인 겁니다. Những người biết đến điều này, về những người thực sự đón nhận điều này vào trong tấm lòng thì cái ngày đó sẽ trở thành ngày Giáng sinh của chính bản thân người đó. 크리스마스는 예수님을 찬양하는 거잖아요. Ngày Giáng sinh là ngày mà chúng ta hát ca ngợi Chúa. 구원받은 날이 나의 크리스마스입니다. Ngày chúng ta nhận được sự cứu rỗi chính là ngày Giáng sinh của chúng ta. 구원받은 날이 내 마음속에 진짜 예수님이 태어나신 날입니다. Bởi vì ngày chúng ta nhận được sự cứu rỗi chính là ngày mà Đức Chúa Giêsu được sinh ra ở trong tấm lòng của chúng ta. 하나님의 은혜를 깨달은 날, 구원받은 날, 나의 크리스마스가 있는 사람은 정말 행복한 사람입니다. Những người đón nhận tình yêu thương của Đức Trời, những người có Đức Chúa Giêsu được sinh ra lại ở trong tấm lòng của mình, những người có ngày Giáng sinh của Chúa là những người thực sự có niềm vui mừng. 그리고 그분이 예수님을 찬양하며 살아가는 겁니다. Và người đó sẽ sống một đời sống ca ngợi Chúa. 네, 우리는 이걸 정말 한번 생각을 해봐야 됩니다. Chúng ta cần phải thực sự suy nghĩ về điều này. 그러니까 예수님이 뭐 언제 태어나고 언제 뭐 돌아가시고 언제 부활하셨다 그 날짜가 중요한 게 아니고 Ở đây điều quan trọng không phải là ngày Chúa được sinh ra là ngày nào, ngày Chúa bị chết đi là ngày nào và ngày Chúa được tái sinh lại là ngày nào. 예수님의 탄생과 죽음과 부활이 나와 연결돼야 됩니다. Mà điều quan trọng ở đây đó là ngày sự giáng sinh của Đức Chúa Giêsu, sự chết của Đức Chúa Giêsu và sự tái sinh của Đức Chúa Giêsu phải có liên quan với chúng ta. 예수님이 며칠 날 태어나셨다는 거 알면 뭐 합니까? Chúng ta biết được rằng Chúa được sinh ra vào ngày bao nhiêu có quan trọng không ạ? Để chúng 내가 ta 구원 làm 안 gì ạ? 받았다면 지옥 가는데 Nếu như chúng ta không nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta vẫn phải trở về địa ngục thôi. 예수님하고 아무 상관없이 살아간다면 정말 그 마지막은 멸망입니다. Nếu như chúng ta
cứ sống và không có một chút liên quan gì với Đức Chúa Giêsu thì đến cuối cùng người đó sẽ bị hủy diệt. 나는 우리는 이제 태어났고 나도 언젠가는 죽습니다. Chúng ta đã được sinh ra và một ngày nào đó chúng ta cũng sẽ chết đi. 그러나 예수님을 믿는 사람은 다시 부활합니다. Thế nhưng những người tin vào Đức Chúa Giêsu sẽ được tái sinh. 구원받은 사람은 다시 살아납니다. Những người nhận được sự cứu rỗi sẽ được sinh lại à? 이게 중요한 거예요. Đây mới là điều quan trọng. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 예수님이 성경대로 사흘 만에 다시 살아나셨습니다. Ở trong Kinh Thánh có ghi chép rằng Đức Chúa Giêsu đã sống lại sau 3 ngày. 우리도 다시 살아나고 부활할 수 있어야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải được sinh ra lại, được sống lại. 예, 그 다음에 잠깐 볼까요? Chúng ta cùng xem 51절 고린도전서 15장 đoạn 15 câu 11 ạ. 51절 51절부터 53절까지 우리 함께 Từ câu 읽겠습니다. 51 đến câu 53 chúng ta cùng đọc ạ. 보라 내가 너희에게 이 비밀을 말하노니 우리가 다 잠잘 것이 아니요 마지막 나팔의 순식간에 호련히 다 변화하리니 나팔 소리가 나매 죽은 자들이 썩지 아니할 것으로 다시 살고 우리도 변화하리라. 이 썩을 것이 불가불 썩지 아니할 것을 잊겠고 이 죽을 것이 죽지 아니함을 이루리로다. 예수님을 아는 사람, 예수님을 믿는 사람, 그 사람은 순식간에 호련히 변화될 겁니다. Những người biết Đức Chúa Giêsu và những người tin vào Đức Chúa Giêsu sẽ được biến hóa ở trong khoảnh khắc. 예수님의 죽음과 부활은 정말 나의 죽음과 부활이 돼야 됩니다. Sự chết và sự tái sinh của Đức Chúa Giêsu phải trở thành sự chết và sự tái sinh của chúng ta. 예수님이 십자가에서 죽으심으로 나의 육신의 질성은 죽었습니다. Bởi vì nhờ vào sự chết của Đức Chúa Giêsu ở trên thập tự giá mà tội lỗi của chúng ta đã được tha. 그리고 예수님이 다시 살아나심으로 우리는 새로운 피조물이 되었습니다. Và nhờ vào sự tái sinh của Đức Chúa Giêsu mà chúng ta trở thành những tạo vật mới. 예. 우리는 새로운 피조물로 살아야 됩니다. Chúng ta phải sống với giống như những tạo vật mới. 그리고 우리는 예수님의 그 탄생과 죽음과 부활을 기념하며 살아가야 됩니다. Và chúng ta cần phải sống kỷ niệm việc Chúa được sinh ra, Chúa đã chết đi và Chúa được tái sinh. 자, 마지막으로 이 내용만 보고 Cuối 마치겠습니다. cùng chúng ta hãy xem nội dung này để kết thúc. 고린도전서 Cô Linh Tô nhất ạ. 11장 Đoạn 11 ạ. 23절입니다. Câu 23. 자, 276쪽입니다. Trang 206 ạ. 네, 23절부터 Từ câu 23 26절까지입니다. đến câu 26 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 내가 너희에게 전한 것은 주께 받은 것이니 곧 주 예수께서 잡히시던 밤에 떡을 가지사 축사하시고 떼어 가라사대 이것은 너희를 위하여 내 몸이니 이것을 행하여 나를 기념하라 하시고 식후에 또한 이와 같이 잔을 가지시고 가라사대 이 잔은 내 피로 세운 새 언약이니 이것을 행하여 마실 때마다 나를 기념하라 하셨으니 너희가 이 떡을 먹으며 이 잔을 마실 때마다 주의 죽으심을 오실 때까지 전하는 것이니라. 네. 자, 우리는 구원을 받고 주님을 기념하는 두 가지 일을 합니다. Chúng ta nhận được sự cứu rỗi và chúng ta làm hai việc để kỷ niệm về Chúa Giêsu. 성찬식과 침례식입니다. Chúng ta làm lễ thực thánh và làm lễ rửa tội ạ. 자, 성찬식은 포도주와 떡을 먹는 것입니다. Lễ thực thánh tức là lễ chúng ta sẽ ăn bánh và uống rượu nho. 그렇죠. Đúng ạ. 자, 이 말씀은 언제 이렇게 입니까? Và lời nói này là khi nào ạ? 예수님이 12 제자들과 마지막으로 식사하신 때 말씀하신 거잖아요. Lời nói này Chúa nói khi mà Chúa ăn bữa tối cuối cùng cùng với 12 môn đồ của mình. 네, 너희가 내 피를 마시고 내 몸을 먹어라 라고 말씀을 하셨습니다. Ở đây Chúa có nói rằng là hãy uống huyết của ta và hãy ăn thân thể của ta. 그러면 우리는 예수님을 잡아 먹어야 될까요? Vậy thì chúng ta sẽ phải bắt được Chúa Giêsu và ăn à? 아니죠. Không phải đâu ạ. 이 말씀은 정말 예수님의 죽음과 부활을 기념하는 겁니다. Lời nói này mang về theo ý nghĩa đó là chúng ta kỷ niệm về sự chết và sự tái sinh của Chúa Giêsu. 포도주는 예수님의 피를 설명합니다. Bởi vì rượu nho thì nó tượng trưng cho huyết của Đức Chúa Giêsu. 떡은 예수님의 몸을 설명합니다. Còn bánh
thì tượng trưng cho thể xác của Đức Chúa Giêsu. 그래서 예수님 이 성찬식은 예수님의 죽음을 생각하고 기념하는 것입니다. Vì thế nên lễ thực thánh này chính là lễ để kỷ niệm mà là ngày chúng ta nhớ đến sự chết của Đức Chúa Giêsu. 우리가 이제 나중에 성찬식도 하고 침례식도 이제 할 건데요. Sau này hội thánh của chúng ta cũng sẽ có lễ thực thánh và lễ rửa tội. 이 성찬식은 이제 포도주를 마시면서 예수님의 피를 생각하는 겁니다. Ở lễ thực thánh này khi chúng ta uống rượu nho thì chúng ta hãy suy nghĩ đến Chúa Giêsu, huyết của Đức Chúa Giêsu. 나를 구원해 주신 예수님. Chúng ta suy nghĩ nhớ đến Chúa Giêsu, người đã cứu chuộc chúng ta. 나의 죄가 영원히 용서된 것을 감사하며 이 포도주를 마시는 겁니다. Chúng ta mang theo tấm lòng cảm tạ về sự cứu chuộc của Chúa dành cho chúng ta và uống rượu nho. 떡은 이렇게 무엇을 말할까요? Còn bánh nói về cái gì ạ? 예수님의 몸, Nói về thân thể của Chúa. 교회를 말하는 겁니다. 교회를 말하는 거예요. Nói về hội thánh ạ. 떡은 한 덩어리잖아요. Bởi vì bánh nó là một khối 그리고 그 쌀이 다 깨져야 떡이 됩니다. và tất cả gạo nó phải bị vỡ ra thì nó mới được làm thành bánh. 우리가 정말 하나가 되려면 나를 부숴버려야 됩니다. Và chúng ta để có thể trở 내가 thành một, 부서져야 돼요. 네. chúng ta để có thể trở thành một thì chính bản thân của chúng ta phải bị 그래야 vỡ ra. 한 덩어리가 되고 이제 그 떡을 떼어서 조금씩 먹잖아요. Vì thế nên là cái bánh là một khối, nó tượng trưng cho việc chúng ta là một ạ. 네. 예수님의 죽음과 정말 나를 구원해 주신 예수님의 죽음과 십자가의 그 은혜를 생각하고 주님을 위해서 살아야겠다라고 다짐하는 것입니다. Chúng ta nhớ đến và cảm ơn về sự cứu rỗi của Chúa cho chúng ta. Chúng ta nhớ đến sự kỷ niệm đó là ngày Chúa chết và Chúa được tái sinh. 그리고 침례식은 물속에 들어갔다가 나오는 것입니다. Còn lễ rửa tội tức là lễ mà chúng ta sẽ vào trong nước và chúng ta sẽ được nhấc lên luôn. 예수님의 부활을 기념하는 것입니다. Nó kỷ niệm về việc Chúa được tái sinh. 자, 우리가 물속에 들어가는 것은 죽는 것을 말하는 거예요. Việc chúng ta đi vào trong nước tức là nói đến sự chết. 그리고 물속에서 나오는 것은 부활을 말합니다. Và khi mà chúng ta ra khỏi nước là nói về sự tái sinh. 우리가 뭐 직접 죽을 수는 없잖아요. Chúng ta không thể nào mà chết thật đúng không ạ? 그래서 물에 들어갔다가 나오는 것을 통해서 예수님의 죽음과 그 부활을 경험하고 기념하는 것입니다. Vì thế nên lễ rửa tội tức là cái ngày kỷ niệm về việc đó là chúng ta trải nghiệm về sự chết của Chúa Giêsu, việc Chúa đã phải chết và sau đó được tái sinh. 이 침례식은요 신앙 고백입니다. Sự lễ rửa tội này là lời bộc bạch về đời sống đức tin. 나는 그리스도인입니다라고 말하는 거예요. Chúng ta bộc bạch rằng tôi chỉ là cơ đốc nhân. 고백하는 겁니다. Chúng ta bộc bạch ạ. 많은 사람들에게 나의 그 믿음을 보여주는 것입니다. Chúng ta cho nhiều người biết được đức tin của chúng ta. 그래서 우리는 여기 26절에 주의 죽으심을 오실 때까지 전하는 것이니라라고 말씀하십니다. Vì thế nên ở trong câu 26 có nói rằng là sau khi uống chén này thì rao giảng sự chết của Chúa cho đến lúc Ngài đến. 예수님의 탄생과 죽음과 부활을 정말 우리 주님이 오실 때까지 전하는 겁니다. Chúng ta cần phải đi rao giảng về sự Giáng sinh, sự chết và sự tái sinh của Đức Chúa Giêsu cho đến ngày mà Chúa quay trở lại. 그걸 기념하기 위해서 선창식과 침례식을 하는 거예요. Và để kỷ niệm những thứ đó thì chúng ta tổ chức lễ thực thánh và lễ rửa tội. 침례식은 구원받고 한 번만 하면 됩니다. Và lễ rửa tội thì chúng ta chỉ cần làm một lần sau khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi thôi. 선창식은 이제 기회가 될 때마다 이제 하면 이제 많이 하면 좋습니다. Còn lễ thực thánh thì mỗi lần có cơ hội thì chúng ta cứ làm thôi ạ. 그래서 우리가 보통 이제 성경 간행연회를 하고 이렇게 성찬식을 하잖아요. Vì thế nên hội thánh của chúng ta bình thường là kết thúc một đợt truyền giảng thì chúng ta sẽ tổ chức lễ thực thánh một lần. 우리는 이 성찬식과 침례식을 통해서 나의 정과 욕심을 그 육신을 십자가에 못 박았다는 것을 이렇게 생각하는 겁니다. Và mỗi khi chúng ta thực hiện lễ thực thánh và lễ rửa tội thì chúng ta suy nghĩ về việc đó là thể xác và dục vọng của chúng ta đã bị đóng đinh ở trên thập tự giá. 우리의 육신은 이미 죽었습니다. Thể xác của chúng ta đã chết rồi. 그리고 부활하신 예수님처럼 우리는 새로운 피조물로 살아가야 됩니다. Và chúng ta cần phải sống một đời sống giống như tạo vật mới, giống như việc Chúa được tái sinh. 그래서 우리는 항상 주님의 그 탄생과 죽음과
나와 부활을 생각하고 신앙생활을 해야 됩니다. Và chúng ta hãy thực hiện đời sống đức tin, luôn luôn suy nghĩ đến sự giáng sinh, sự chết và sự tái sinh của Đức Chúa Giêsu. 크리스마스 때만 예수님을 생각하는 것이 아닙니다. Chứ không phải cứ đến ngày Giáng sinh, đến ngày Christmas là chúng ta nhớ đến Đức Chúa Giêsu. 크리스마스 선물을 받는 것만 좋아하는 것이 아닙니다. Không phải cứ đến ngày Giáng sinh chúng ta nhận quà là niềm vui đâu ạ. 저도 어렸을 때 자기 전에 머리 위에다가 양말을 놔뒀습니다. Hồi bé lúc mà tôi còn nhỏ đấy ạ, thì trước khi ngủ tôi cũng đặt cái tất ở trên đầu. 예, 다음날 자고 일어나면 양말 속에 과자와 사탕들이 많이 있었습니다. Và ngày hôm sau khi mà thức dậy ạ, thì ở bên trong cái tất của tôi có rất nhiều bánh kẹo khác nhau. 맛있게 먹었습니다. Tôi ăn rất là ngon. 너무 즐거운 일이죠. Đó là một việc rất là vui. 그러나 산타클로스는 정말 있을까요? Thế nhưng ông già Noel có thực sự có hay không ạ? 산타클로스가 그 과자와 사탕을 줬을까요? Ông già Noel đã đến để cho chúng ta bánh kẹo à? 크면서 알았습니다. Sau này lớn lên rồi mới biết ạ. 아니다는 거. Hóa ra không phải. 근데 이제 그런 것들이 너무나도 상업적으로 되어버렸기 때문에 안타깝지만 그러나 우리는 정말 이런 날들을 통해서 나의 그 정말 구원받은 것을 감사하며 예수님을 생각을 해야 됩니다. 네, 그렇습니다. 제가 방금 뭐라 그랬죠? 저도 그거는 아무튼 예수님을 생각해야 됩니다. chúng ta phải suy nghĩ đến Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 우리는 날마다 예수님을 생각하고 나에게 주신 하나님의 선물을 항상 감사하며 살아가야 됩니다. Chúng ta phải hàng ngày suy nghĩ đến Đức Chúa Giêsu và cảm ơn về món quà mà Chúa ban cho chúng ta. 네, 크리스마스 Ngày Giáng sinh 정말 선물 받는 날이잖아요. là ngày mà chúng ta được nhận quà. 근데 우린 정말 하나님이 주신 선물 받았잖아요. Thế nhưng chúng ta đã thực sự nhận được món quà mà Chúa ban cho chúng ta. 그러므로 예수님을 정말 날마다 생각하고 항상 감사하며 살아가야 됩니다. Vậy thì chúng ta phải luôn luôn suy nghĩ đến món quà mà Chúa ban cho chúng ta cảm ơn và sống. 선물 받으셨죠? Mọi người đã nhận được quà rồi đúng không ạ? 네, 어제 선물 많이 드렸는데 Ngày hôm qua cũng cho nhiều quà đấy ạ. 아무튼 우리는 이 은혜로 정말 이 선물을 받았습니다. Và chúng ta đã nhận được quà của Chúa thông qua ân huệ của người. 그래서 우리는 이 크리스마스를 통해서 정말 나는 정말 구원을 받았는가? 나는 믿음이 있는가? 나는 그리스도인인가? 나는 열매가 있는가? 한번 생각해 보시면 좋겠습니다. Vì thế nên mong rằng thông qua ngày Giáng sinh chúng ta hãy thử suy nghĩ lại xem chúng ta có thực sự là những người đã nhận được sự cứu rỗi hay không, chúng ta có đức tin hay không và chúng ta có cảm tạ ơn Chúa hay không. 그리고 분명한 것은 하나님의 은혜를 깨달은 날이 있어야 됩니다. Và một điều rõ ràng là chúng ta cần phải có ngày đã nhận biết đến ân huệ của Đức Chúa Trời. 그리고 예수님의 탄생과 죽음과 부활이 나와 연결돼야 됩니다. Và sự Giáng sinh, sự chết và sự tái sinh của Đức Chúa Giêsu phải có sự liên quan với chúng ta. 아니면 큰일 납니다. Nếu không thì sẽ có vấn đề lớn xảy 그래서 ra. 오늘은 이 마태복음 18절 예수 그리스도의 나심은 이러하니라에 대해서 이렇게 좀 생각을 해봤습니다. Và ngày hôm nay chúng ta đã có thời gian suy nghĩ về sự Giáng sinh của Đức Chúa Giêsu. 네. 그래서 이제 다음 시간 좀 이어서 더욱이 예수님에 대해서 좀 더 말씀을 좀 드리도록 Và 하겠습니다. buổi sau tôi sẽ tiếp tục chia sẻ cho mọi người về Đức Chúa Giêsu. 네, 네. 우리 함께 기도드리시겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 우리를 사랑하시고 우리의 죄를 영원히 용서해 주신 하나님 아버지 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa là Cha của chúng con, là đấng yêu thương của chúng con và ban chúng con sự cứu chuộc đời đời thông qua sự đối huyết của Đức Chúa Giêsu. 이 시간 저희를 불러 모아주시고 또 말씀을 주신 것을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa thì giờ này Ngài đã kêu gọi chúng con và nhóm họp chúng con lại với nhau để lắng nghe về lời của Chúa. 이 말씀을 듣고 생각하며 정말 이 말씀대로 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa người giúp đỡ khi chúng con lắng nghe về lời của người, chúng con suy nghĩ về nó và có thể sống theo những điều Chúa dạy dỗ chúng con. 저희에게 정말 교제와 말씀의 은혜를 주시고 정말 주님을 찬양하는 생활이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa người giúp đỡ và nguyện xin Chúa người ban cho chúng con ân huệ của người để chúng con có thể hát thánh ca, ca ngợi Chúa và sống một đời sống vì ân huệ của Chúa. 예수님 다시 오시는 것을 생각하며
정말 정신 차리고 긴장하고 두렵고 떨리는 마음으로 신앙생활을 할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để chúng con luôn luôn suy nghĩ đến sự giáng lâm của Đức Chúa Giêsu, để chúng con mang theo tấm lòng run rẩy và sợ sệt để hoàn tất sự cứu rỗi của chính mình. 그리고 이 시간 모든 일들도 정말 주님의 은혜 가운데 이루어질 수 있기를 원합니다. Và chúng con mong muốn rằng ở trong thời giờ này chúng con cũng đã nhận được ân huệ mà Chúa ban cho chúng con. 하나님 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 네.